tiên là bệnh nhân này là có những cái teo cơ thì mình không có nghi ngờ gì hết. Nhưng mà có một cái thông điệp thì muốn gửi tới mọi người là khi mà mình làm lâm sàng ấy thì lúc nào mình cũng muốn bộc lộ bệnh nhân nhiều nhất có thể để mà nó làm dễ dàng hơn cho mình. So, wasting tone is normal. Trương lực thì bình thường. Okay, and you notice it doesn't take long because remember I said in the clinic we only have 5-10 minutes per patient. Và mình để ý thì nếu mà thầy khám nhanh thì khám rất là nhanh thôi, chỉ có khoảng 5 tới 10 phút cho một bệnh nhân. So no normal tone, normal clonus, no clonus. Không Next I go the reflexes. Sau đấy là reduced, xạ, giảm. Reduced, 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 present but reduced, not increased. Reduced, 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 reduced. Present but reduced, right? Present. Vẫn còn nhưng mà giảm. You can take a seat there now. Thank you. So, reflexes are normal or reduced, but not hyper. The next step is then to do the Babinski reflex. And I think for the people who have attended the workshop in the last few days, I've shown this, but those who haven't, we normally use a stick and we use the blind end of the stick. Cái này là cái cách thầy dùng, thầy cầm cái bắp. We do it deliberately on the lateral aspect of the heel. Move from there to the lateral aspect of the foot. Phía ngoài của cái gót chân, phía ngoài của then we move to the lateral aspect of the forefoot and then we turn. Phía ngoài của cái trước bàn chân, rồi đổi. Then as we do this, okay, if it's a true Babinski, khi làm như vậy thì nếu mà cái Babinski thực sự, things only start happening towards the later part, and it's often the movement is a very nice. Thì cái Babinski lúc nào nó cũng xuất hiện ở phía sau của quãng đường. Và the toe doesn't do this. If it does this, then you wonder whether it's a painful withdrawal response. Thì cái kiểu nó sẽ rất là mượt, chứ nó không có giật như thầy lúc nãy. Nếu mà nó giật thì coi chừng cái phản xạ. So let's start. But always remember not to make it too sharp. Start with a light force because you don't want the patient to. Bắt đầu bằng cái lực nhẹ. You saw that? Mình thấy it's starting to move, but it's still a bit jerky. So maybe I was too rough. So what do? I repeat the stimulus now, lighter. Okay, even then it's still sensitive. So I'm going to make it even lighter. Okay, and then I can see the toe movement. So as I reduce the intensity, it becomes even easier to be sure that it's truly a normal plantar response or absent Babinski. So likewise here, okay, you can see the first time around, you saw the toe moving down. Mọi người để ý cái you have to do it this way. Can you stand up for me? Stand. Okay, you see the toe down, okay, but it's jerky a bit. So what do? I reduce the intensity and try again. Thì nếu mà mình làm cái phản xạ mình thấy nó giật ấy, tức là sợ bệnh nhân đau là cái phản xạ mình có chân lại thì mình giảm cái lực xuống một tí. So the conclusion from the science will be this is lower motor neuron. Kết luận là neuron dưới, đúng không ạ? Then if you look at the formula, the next step in the formula is to decide whether its weakness is predominantly proximal or distal. Thì cái bước tiếp theo là mình xác định coi là cái kiểu yếu là yếu gốc chi ưu thế hay là yếu ngọn chi ưu thế. Proximal or distal, right? So here I'll quickly test the distal muscles in the upper limbs, then I'll go proximal. Open your fingers wide, Sam. So that's normal. Tay này cũng vậy, mở rộng ra. Okay, that's normal. Okay, finger straight. Thẳng bằng tay ra. Okay, it's normal. Here. Thẳng bằng tay ra. Keep your fingers straight, sir. So yes, there is mild weakness there. Squeeze my fingers tight. Okay, that's strong. Nắm mặt lại. Maybe you put the mic away because you're not using it so that you can focus on the pictures properly. Okay. Nắm mặt lại. Okay, so that's normal. Fingers like this up. Nâng bàn tay lên. Okay, so that's about grade 3. Khoảng độ 3. That's grade 4. Đây khoảng độ 4. Okay, then push down, sir. Gập xuống. So that's grade 5. Độ 5. That's grade 5. Okay, now you bend this elbow, sir. So that's very weak, right? You can see. Kéo mạnh lại. So there's no resistance at all. So only about grade 3. Khoảng độ 3. This one also hardly any resistance. Push against me, sir. Đẩy ra. Hardly any resistance, huh? Độ 3. Đẩy ra. So only about grade 3. What about this one, sir? Là như thế. Okay. Again,
No resistance. Huh? Can you push? No, no, no. Come over here. Nâng lên, nâng lên. So only about grade 3. Khoảng độ What 3. about the legs? Rồi, chân. Mình để hai tay hai bên. Rồi. So the right knee up. Nâng cái đùi lên, nâng cái đùi lên. So that's just grade 3, just against gravity, but no resistance. Nâng cái đùi bên này lên. Okay, grade 3, no resistance. Push down. Ép xuống. Push down. Ép xuống, ép xuống. No, push against me. Rồi, duỗi cái chân ra. So that's again grade 3. Duỗi chân so ra. that means he goes against gravity. That means he goes against gravity, but no resistance. Push down. Rồi, kéo lại. Okay, push down. Kéo lại. Okay, good. Bring your foot up, Sam. Nâng cái bàn chân lên. Bring your foot up. Nâng cái bàn chân lên. Okay, that's grade 4 plus. Right? 4 cộng thôi mọi người. Good strength, and you can see the extensor digitorum muscle here. Compared to all the other muscles, how nice and big thì and bulky. Cái cơ duỗi các ngón ấy nó vẫn rất là to so với những cơ khác. Đấy, mọi người nhìn cái cơ, cái bó cơ. So you need to adjust. Push up for me. Right, push up. You're showing my hand now. So this is what we are showing, right? Yeah. Okay, good. And then this one up. Cái này cũng lên. Cái này cũng khoảng. Okay, so that's very normal strength. And then you bring your big toe up. That's also normal strength. Big toe up, normal strength. Push down. Đạp xuống. Normal strength. Push down. Đạp xuống. Normal strength. Bring your toes down. Bỏ mấy ngón chân lại. Normal, right? So what do you think the pattern of weakness? Of course, he's weak everywhere, but your algorithm your formula wants you to decide whether it's predominantly proximal or predominantly distal. So everybody in the audience, I'm sure even the most basic medical student will know this pattern is. Yes. Thì mọi người xem đây là yếu gốc chi, yếu ngọn chi à. Thì rõ ràng là bệnh nhân yếu ở khắp mọi nơi, nhưng mà mình phải xác định là yếu cái nào ưu thế hơn. Thì ngay cả những cái bạn mà sinh viên khi mà mình nhìn thầy khám thì mình nghĩ yếu gốc chi, yếu ngọn chi ưu thế ạ. Proximal, right? Yes. So everyone agrees it's predominantly proximal, right? So that's the part that you need to decide. Nothing else. Simple. Then the next question is also very simple. Whether the sensation is normal or abnormal. So everything is very simple and dichotomous. Each step. Thì mỗi bước vẫn rất là đơn giản mọi người. Cái bước tiếp theo là mình sẽ xác nhận coi là có bất thường cảm giác hay không. Mỗi bước rất là đơn giản thôi. So does he have abnormal sensation or not? That's all. Thì bây giờ mình xác định là bệnh nhân này có bất thường cảm giác hay không. And he already says he's got no numbness. So that's already one good piece of information. But we need to confirm it clinically. Thì I'm not using it. Focus on it. Bệnh nhân they are listening. Bệnh nhân khai rằng là không có tê, đó là một cái thông tin tốt, nhưng mà mình xác nhận bằng một cái khám khách quan của mình. Okay, so for this we often use the tuning fork first, and then we put the tuning fork here, and you can feel the vibration, sir. Có thấy rung không? Okay, good. Can you feel the vibration here? Có thấy rung không? Okay, tell us when it stops. Hết thì nói nha. Stop there. Okay, so that's clearly more than 8 seconds. So later we can discuss that in more detail. But generally, 8 seconds and above in a young person at the big toe is very normal sensation. Thì cái cảm giác rung âm thoa ở bệnh nhân này là ở đầu ngón cái, mà trên 8 giây ở bệnh nhân trẻ là bình thường. Thì normal vibration sense. So likewise here. Có thấy rung không? Hết rung thì nói nha. Okay, stop that. Okay, good. So that's normal. The next thing we can do is touch sensation. So actually we don't have to do too many. Remember I said we don't have that much time, right? Bây giờ so we will touch sensation and we have a deliberate way of doing it. Thầy sẽ chạm vào mình. Thì biết chỗ nào thì lấy tay chỉ, nhưng mà phải nhắm mắt. Được chưa? So we often use a tissue so that the stimulus is always the same, because as long as the tissue bends, the stimulus is always dependent on the tissue rather than your hand. Lời khuyên của thầy là nên dùng những cái khăn giấy như vậy, vì khi mà thầy chạm vào bệnh nhân ấy, thì cái khăn giấy nó sẽ cong, nó sẽ đảm bảo rằng những cái lực mình tác động lên bệnh nhân là giống nhau ở tất cả các lần mình khám. So that way we can keep the stimulus the same. Can you feel it? Okay, close your eyes. Lấy tay chị.
So quite normal, right? Okay, good. So I think maybe we should also mention that I'm working without knowing the diagnosis beforehand, working with you to show you how it can be solved within a few steps, right? Thì cái cách thầy làm ở đây là thầy chưa hề biết cái kết luận của bệnh nhân, chưa hề biết cái chẩn đoán của bệnh nhân hiện tại là cái gì hết. Mình tiếp cận bệnh nhân như một bệnh nhân mới tới với mình để là xem thầy giải quyết cái vấn đề ở bệnh nhân này như thế nào. Okay, so lower motor neuron, proximal weakness, normal sensation, right? So according to our formula, there are three possible causes now: a myopathy, motor neuron disease, or some kind of myasthenic disorder. Thì mình đi theo cái chiều hướng nè, mình đi theo cái hướng của cái sơ đồ nè, neuron dưới, yếu cơ gốc chi ưu thế, không có bất thường cảm giác, thì có 3 cái chẩn đoán phân biệt hiện tại: bệnh cơ, hoặc là bệnh neuron vận động, hoặc là một cái bệnh tiếp hoạt thần kinh cơ nào đấy. So this is when we have this picture of the zebra, right, to explain that all these three things look very similar if you continue to examine the limbs, but elsewhere in the body, they have distinctive special signs that we refer to like the zebra stripe, you know. The reason why we use the word zebra stripe is because to differentiate one animal from another, a zebra stripe clearly tells you what a zebra is, right? Because it's very special for a zebra. Nothing else has got black and white stripes. So even if you don't know anything about it, you can find it. So similarly, in diseases also, there are some signs that are very special. So if you find them, you make the diagnosis. Thì bây giờ là tới cái lúc mình sẽ tìm những cái dấu đặc trưng của những cái bệnh này, nó gọi là zebra sign. Thì một lần nữa, ví dụ như là thầy sẽ tìm những cái dấu mà chỉ có những cái bệnh đấy nó có thôi, mà khi mà mình tìm được cái dấu đấy, dù mình chưa từng gặp những cái bệnh đấy, mình chưa từng biết những cái bệnh đấy, nhưng mà mình sẽ nhận ra được nó. Okay, so far for the three disorders, right? Muscle, neuromuscular junction, and motor neuron disease. Neuromuscular, it will be easy to rule it out because firstly, one of the key principles of neuromuscular junction is that it shouldn't have so much wasting because the connections are still there. Okay, but to further confirm it, I will check muscles that normally don't fatigue, and see whether they fatigue, like eye muscles, and confirm that he has no signs, specific special zebra stripe signs for neuromuscular junction disorder. Thì cái bệnh tiếp hoạt tinh thì có thể dễ dàng mình loại trừ thôi, vì những tiếp hoạt tinh cơ ít khi nào mà thường là sẽ không có gây teo cơ, tại vì cái mô nó vẫn ở đấy. Nhưng mà bây giờ để thầy chắc chắn rằng nó không bị, thầy sẽ khám những cái phần mà mình loại trừ, những cái dấu đặc trưng của cái bệnh tiếp hoạt tinh cơ, So from xem here, nó có hay không. Okay, so if you can look here, there's ptosis. Liếc thôi, liếc theo. And I'm asking him to keep your head. Cái đầu thẳng, chỉ liếc con mắt thôi. Đúng rồi. So I'm seeing whether there is fatigable ptosis. Can you ask him not to resist my hands? Đừng có đẩy cái đầu ra. Not one will do, huh? So no obvious worsening of the ptosis to suggest a neuromuscular junction disorder. Okay, and on both directions, all the eye movements are normal. Okay, all the eye movements are normal. Okay, good. So nothing to suggest neuromuscular junction disorder. What about motor neuron disease? The hallmark features are three. Fasciculations, okay, everywhere in multiple muscles, which we haven't seen because we have exposed the patient so long and none of you had seen any fasciculations elsewhere. Fasciculations are dependent on space and time. Thì cái không có dấu nào của bệnh tiếp hoạt tinh cơ. Còn cái bệnh neuron vận động như thế nào? Thì bệnh neuron vận động có những dấu đặc trưng nào? Là cái đầu tiên là cái rung giật bó cơ, và nó xuất hiện ở nhiều cơ, ở nhiều nơi trên cơ thể. Thì ở bệnh nhân này mình bộc lộ bệnh nhân rất là nhiều, và mình nhìn nãy giờ mình chưa thấy bất kỳ một cái rung giật bó cơ nào. Okay, so that's one. Secondly, it has got wasting of the tongue. Cái thứ hai của bệnh neuron vận động ấy là bệnh nhân có teo cái cơ lưỡi. And lastly, mixture of upper and lower motor neuron signs, cái cuối cùng, which he already doesn't have. Cái cuối cùng là cái sự kết hợp giữa các dấu của neuron trên và neuron dưới, và bệnh nhân này không for có. tongue wasting, we ask them to open the mouth, okay, and then open the mouth without mentioning the word tongue, and look at the tongue
in the rest position and see whether there's any touching of the muscles. Thì khám cái lưỡi ở trong bệnh nâng vận động, đầu tiên là mình cho bệnh nhân mở miệng ra, không có nói gì về cái lưỡi hết, để mình cái lưỡi ở tư thế nghỉ, mình xem coi có rung cái giật bóp cái lưỡi hay không. Okay, as you can see, there is no twitching of the muscles to suggest fasciculations. Thì không hề có cái rung giật bóp cơ lưỡi nào để mà gợi ý cái nâng vận Now, động. to look for wasting, we ask the patient to stick out the tongue. Đưa lưỡi ra, lè lưỡi ra dài ra. Okay, and then we notice that the tongue is normal shape with normal patterns on the side, with no evidence of any wasting. Okay, good. Thì để So nothing to suggest motor neuron disease, nothing to suggest myasthenia. The next thing is there a muscle disease? thì không có một cái dấu nào gợi ý bệnh nâng vận động, cũng không có dấu nào gợi ý bệnh tiếp hợp thần cơ. Thì bây giờ mình tới cái bệnh cơ. So muscle disease, unfortunately, there are many causes, right? Muscle disease. And whenever there are many causes, we often use pathological categories. Okay, then you can return it to organize the cause. Thì cái bệnh cơ thì nó hơi phức tạp vì có rất là nhiều cái nguyên nhân nó gây bệnh cơ. Thì lúc này mình sẽ liệt kê ra một cái checklist gồm những cái mục phân theo bệnh học. Okay, so that will make it easier for you to think of a list of causes that are important for clinical practice. Easy to remember also. Thì cái cách này là cái cách mà mình thực hành trên lâm sàng để mình không có sót và mình rất là dễ nhớ. Okay, so along those lines, you can return the book back. You can see that the first group of disorder is genetic disorders, and because of this young man and a long progressive history, genetic disorders are possibilities to consider. Thì đầu tiên cái mục đầu tiên là cái bệnh di truyền và bệnh gen. Thì ở bệnh nhân này là một bệnh nhân trẻ và có một cái bệnh sử rất là dài, nên cái mục này là một cái mục nên được xem xét. And so and then I've listed some of the most common genetic disorders that present in adult medicine. Thì thầy có liệt kê ra những cái bệnh mà hay gặp là cái bệnh cơ di truyền hay gặp ở người lớn. Okay, so one of them is this condition, facioscapulohumeral muscular dystrophy, and I've written it in short form as FSHD. Thì một cái bệnh mà thầy viết tắt là FSHD ấy, là bệnh làn dưỡng cơ mặt vai cánh tay. That has got specific zebra stripe signs. Cái bệnh này nó có những cái dấu rất là đặc trưng là zebra sign của cái bệnh này. And another one I've mentioned in that is myotonic dystrophy. Cái tiếp theo là cái myotonic dystrophy. And that also has got specific zebra stripe signs. Thì cái bệnh này nó cũng có những cái dấu đặc trưng. For example, myotonia is the characteristic sign in myotonic dystrophy. So when you ask them to squeeze their hands, they will not be able to let go, not because of weakness, but because of stiffness. This one can relax. Okay, one at a time. Open. He has no problems opening his hands. So that is not suggestive of myotonia. In myotonic patients, they will can squeeze very tight, but they are not weak, but they will have a lot of time and difficulty. They will take a lot of time because of difficulty relaxing the muscle that is already contracted. Thì ở trong cái bệnh myotonic dystrophy ấy, bệnh nhân sẽ có triệu chứng là myotonia, là bệnh nhân nắm rất là, khi mà nắm chặt ấy, thì bệnh nhân không có thả lỏng cái tay ra được. Then they also have when you tap on the muscle will contract. Okay, and take a long time to relax, but his muscles contract and relax immediately. So no myotonia. Thì ở bệnh nhân này còn một cái dấu là mình dấu myotonia lúc mà mình gõ, khi mình gõ vào cái cơ thì cơ sẽ co và nó mất rất là nhiều thời gian để nó thả lỏng ra. Còn bệnh nhân này co xong thả lỏng rất là nhanh. Okay, so the next is, keep your video ready. So the next is facioscapulohumeral muscular dystrophy, right? So for facioscapular muscular dystrophy, as the name implies, now even if you don't know anything about the condition, you can quickly look it up now. It suggests that the face must be weak. So let's check the face. Can you sit up straight? Thì nhìn vào cái tên ấy, làn những cơ mặt vai cánh tay ấy, thì mình sẽ kiểm tra cái mặt. Okay, cái mặt close your eyes tight now. Nhắm nghiêng mắt lại, nghiêng, nhắm nghiêng. No, both eyes. Hai mắt, nghiêng, okay, nghiêng là you stop first. You explain to him. Show me. Thẳng, this is what I do. Nhìn thầy. Nghiêng là vậy. Close your eyes. Đúng rồi. Nghiêng chặt lại. Now he knows. Okay, and you can see. Nghiêng close his eyes. Continue to close the eyes. Cố gắng nghiêng càng chặt càng tốt. Okay, so you can see he's got facial weakness. Lúc này mình thấy I'm able to open his eyelids very easily, and you can see
Continue to do it Nghiêng, until I tell him to stop. nghiêng cho tới khi nào mà nó ngưng nó được ngưng. So you can see here again, there's some loss of nasolabial fold. Okay. Thì bệnh nhân này mình thấy rằng mở mắt bệnh nhân khi mà nhân ngắm nghiêng rất là dễ, và cái nếp mũi mà má bệnh nhân cũng when ask him to close his, can you ask him to blow a cheek? Phồng má lên. Can you ask him to blow a cheek? Phồng má lên như thế này. So he has difficulty closing his lips to make a cheek, right? Like this, eh? Phồng má đi. He can, huh? So instead of making a cheek like this, he does this. Okay, he makes a kissing movement. Thì thay vì bệnh nhân phồng má thì bệnh nhân chu môi, tại vì cái khả năng phồng má bệnh nhân kém. Phồng má đi. Once you've recorded, let him see. Yes. Okay, that's fine. Okay, let him come in. Okay. Okay, you can. There he does this, right? And you can open up easily because you got a weakness there. You ask him to blow a whistle. Mình thổi sáo rồi. Also has difficulty, right? Doing that. Okay, good. So, and then lastly, that platysma muscle. Can you do this? Okay, can you record for me, please? Okay, there's no platysma muscle appearing. So he does have the facial weakness that is supposed to be present in facioscapulohumeral. Then, okay. Bệnh nhân này có cái yếu mặt, thì cái yếu mặt này nó có mình thấy trong cái bệnh là những cơ mặt và cánh tay. Remove the light. See what? No, on your own, can you try? You try without disturbing the others. You try on your own. Okay. Okay. Then the next thing is scapular weakness, right? So what does scapular weakness look like? Well, okay. Can you put up your hands like that? Giơ hai tay lên. Okay. You can see that he has got scapular weakness. Okay, because you can go to the back first. Can you go to the back? Stop. Go to the back. You can see on the back. Scapular weakness has allowed the scapula to stick out. Actually, no, not a good idea. So sorry. I think turn on the light. Okay. So you can see that the scapula is, no, the cameraman has to do a better job. Can you move back, sir? No, move back. Okay. Yeah. Okay. Now you put up your hand. Mình giơ hai tay lên nè. Put your hand. Hai tay. Move back, move back, move back. Listen to me. Listen to me. Move back. Okay. Stay there. Đứng đây. Okay. Put up your hand. Rồi, mình làm như thầy. Okay. Then you can see better. Now put it straight, sir. Đưa hai thẳng lên. Here. No, you stay there. Stay there. Okay, focus on the patient and stay there. Okay, put your hand straight. Đưa thẳng hai tay. Okay, you can see. No. Tell him to focus on the patient, please. Mình tập trung vào cái bệnh nhân này. Focus on the patient. Stay there. Okay, when you stay there means you don't focus. Don't come nearer. Stay there. Đừng có phóng vào. I want to see like this. Can't see anything. Can I see? So go, don't focus. Yes. And focus on the patient. Focus on the patient. Stay there. Okay? Okay. Now, right? Okay. Now put up your hand. Yeah, cố gắng lên. Okay. Now you can see that the scapula is coming out. Okay. So this appearance, which you can see, is very characteristic. What we call scapular winging. Right? Scapular winging occurs because of what? Okay, can you put up again, sir? Cố gắng để hai tay lên phía trước. Okay, and then of course you take some pictures, and then once you have taken pictures, you can translate. Thì cái dấu này là gọi là cái xương bả vai, scapular winging. So scapular winging occurs because normal scapula is like a crane, right? The crane can only move if the bottom of the crane is supported. Otherwise, the crane cannot move. So similar for your arm, you need your scapula to be fixated on your body. If it's not fixated, then the arm will become weak and you will start coming out. So coming out of the scapula because of the periscapular muscle is what we call scapular winging, because it looks like a scapula. It looks like a wing.
Thì cái dấu scapular nguyên nhiên là cái xương bả vai nó những cái cơ xung quanh xương bả vai nó bị yếu. Mình tưởng tượng như cái cần cẩu ấy, cái xương bả vai nó giống như cái đế của cái cần cẩu ấy, thì mình tưởng tượng cái đế nó phải chắc thì nó mới nâng lên nâng xuống được. Còn cái xương bả vai của bệnh nhân khi mà những cái cơ xung quanh nó bị yếu thì nó giống như cái đế của cái cần cẩu nó bị yếu, nó bị bong ra ngoài, lúc đó cái tay của bệnh nhân cũng sẽ yếu hơn. So this winging, okay, is seen in quite a number of patients with muscle disorders. But what is special about this one is, can you put up your arms this way, sir? Nâng hai tay. Now, not only is the scapular wing, but there is a protrusion in the front, which you all can appreciate. Can you look straight, sir? Can you appreciate from the front? Take one picture from the front. Mọi người nhìn cái xương bả vai nó không chỉ nó bong ra ngoài mà nó còn đi lên phía trước nữa. Okay. Now you can come a bit closer here, sir. Then you can just stay where you are. Okay. No. Stay where you are. Okay. So you can see this winging. Now you go to the front. Okay. And go to the front and show this. Go to the front. We go behind. Go behind. Okay. Okay. So that you don't block them. And then you go this part. Okay. Thấy cái phần mà. Okay. So this protein here, this hump. You can sit there and then you focus. Don't come here. Zoom. Đừng có zoom lại. Don't zoom. Stay from far because you need to see the pattern. Now this pattern is very characteristic. What we refer to as the, put your hands down, sir. Thank you. Okay, there. We call that curious scapular spine. Cái dấu này thì gọi The scapula is always at the back. Tại sao nó gọi xương bả vai tò mò? Thì bình thường cái xương bả vai lúc nào nó cũng giấu phía sau lưng ấy. So it's always behind, right? Occasionally it becomes curious, it comes up and looks there. Thì có lúc nào đấy mà nó tò mò thì nó sẽ trồi lên để nhìn lên phía trước nó là ai. So looking over the shoulder like this. Nó trồi lên phía trên của cái vai. This looking over the shoulder is what we call curious. This is super specific for this condition. Thì cái dấu này rất là đặc trưng cho cái bệnh này. Okay, so this again. So you see this curious scapula, right? Mọi người thấy đúng không ạ? Okay. Some of the textbooks call this a polyhill sign. Why is it called a polyhill? So if you go to the mountainous regions in the north, you'll see one mountain, another mountain, another mountain. Một số sách thì gọi là polyhill là nó là cái dấu mà nhiều cái đồi, nó giống như nhiều cái đồi nó ù lên. This polyhill sign. Okay, so both are similar reasons. The reasons are similar. Okay. Cái dấu thì cái nguyên nhân của cái dấu này thì cũng tương tự thôi. Okay, so that is very characteristic. If you can go back to the answer again, sir. Okay, so why is this happening? Because in this particular condition, not only are the muscles around the scapula weak, but there is some special involvement of some muscle over another. Thì tại sao cái dấu này nó xuất hiện? Thì ở trong cái bệnh này hầu hết các cơ nó yếu, nhưng mà sẽ có những cái cơ mà nó yếu hơn, có những cái cơ mà nó mạnh hơn. Okay, you notice here that the deltoid is very normal. Mình để ý bệnh nhân này. This is very atrophic. Thì cái cơ delta rất là bình thường, nhưng mà cái cơ nhị đầu thì rất là teo. Facioscapular humeral muscular dystrophy. Đó là lý do tại sao bệnh nhân này gọi là loạn dưỡng cơ mặt vai và cánh tay. So these are all very important signs because they are all indicating that the patient is having most likely this particular condition. Thì đó là những cái dấu mà đặc trưng giúp mình khi mình thấy những cái dấu đấy thì gần như là mình khẳng định cái bệnh nhân này có cái bệnh đấy. Photo, video. Okay. Well, this is very flat. Okay. Okay. So again, this differential involvement of one muscle over another is very characteristic of a facioscapular humeral muscular dystrophy. And that's the reason why they also have the curious scapular sign. Thì những cái kiểu mà nó tổn thương những cái cơ mà nó không đồng đều như vậy, nó rất là đặc trưng cho cái bệnh loạn dưỡng cơ mặt vai cánh tay, và đó cũng là cái nguyên nhân mà bệnh nhân có cái dấu xương bả vai tò mò. So in this condition, the upper trapezius muscle, just like the deltoid is spared compared to the humerus, the upper trapezius is spared compared to the lower trapezius. The lower trapezius is much weaker than the upper trapezius. Thì nó cũng tương tự như cái cơ delta và cơ nhị đầu. Ở trong cái xương bả vai ấy, thì cái cơ trên gai nó vẫn còn khỏe, nhưng mà cái cơ dưới gai thì nó rất là yếu. Okay, now
So let's see. Just relax your hands. Okay. So now let me show you. So on the video, so you can see this muscle is contracting when I percuss on it, suggesting that this part of the muscle is intact. Now on this side, it's also intact. But if I go lower down, like, sorry, am I hurting him? Sorry. I'm hitting my own hand, so it shouldn't be painful. So no movement here, but movement here, which means this muscle is atrophic. This muscle is normal. This muscle is normal. This muscle is atrophic. This muscle is atrophic. So this tells you why the facioscapulohumeral muscular dystrophy, scapular weakness is associated with the cuirass scapula, because the upper trapezius muscle will pull the scapula up so that it comes out and looks over the shoulder. Thì như thầy gõ lúc nãy thì khi mà thầy gõ lên cái cơ trên gai thì nó vẫn còn phản xạ, nó còn co, nhưng mà khi thầy gõ những cái cơ dưới gai thì nó teo rồi, không còn phản xạ gì hết, thì chứng minh là cái cơ trên gai nó vẫn còn rất là tốt. Đó là cái lý do mà tại sao mà khi bệnh nhân dang hai tay ấy, thì cái cơ trên gai nó sẽ kéo cái xương bả vai lên và trồi ra phía trước. Okay, another characteristic sign, if you can line up. Okay, you can see that his tummy is very protuberant, suggesting that the abdominal muscles in the tummy are also probably weak. But not all the muscles will be weak, you know. Some muscles are weaker than the others. So I think the camera can keep focus from far, so you can see, but you can go to the bed. No, don't do anything. Don't do anything. Listen to me. Listen to me. Yeah. Okay. So you can just bring your camera a bit higher, sir. Okay, and then point down towards here. Point down towards here. Down towards here. Don't come nearer. Đừng nâng cao lên. No, don't come nearer. Đừng tới gần. Just that's fine. I need him to be far. Just point down. Okay. Okay, that's good. Okay. So now I want you to watch where the umbilicus is. Okay, the position of the umbilicus when he does a sit-up. So if all of you, when you do a sit-up, the umbilicus shouldn't move. The umbilicus shouldn't move. So let's see what happens. Can you do a sit-up, sir? Can you give him instruction? Mình ngồi dậy được không? Cố gắng ngồi dậy. Try to get up. Cố gắng ngồi dậy, cố gắng. Doesn't need to get up. Try to get up. Okay. Đúng rồi. Mình cố gắng vậy. Okay, ready? 1, 2, 3, up. Rồi, lên, ngồi dậy. Okay, you can see when he's trying to get up. Okay, now relax. Rồi, thả lỏng. Okay, 1, 2, 3, up. Ngồi dậy. Okay, you can see that when he's trying to get up, the umbilicus moves up. Okay, one time. I will point from far. No, I think you've recorded it already, right? Yeah. Then now you just translate. Thì mọi người để ý là cái đánh dấu của thầy với cái rốn này. 1, 2, 3, ngồi dậy. Okay, you can put his hands on the side. Use it to get up. Rồi, mình có thể dùng tay để mình cố gắng. Get up is 1, 2, 3. Okay, stop. 1, 2, 3. Dậy. Okay, so you can see that this comes up. My tendon hammer is not moving, but his umbilicus moves up. Okay, that's fine. Thank you. You can rest your hands. Okay, so this is because of differential wasting of this muscle compared to this. So this muscle is relatively strong. This muscle is weak. So what happens is when he does a sit-up, this muscle works. This muscle is not working. So the umbilicus get pushed up. Thì cái nguyên nhân là do những cái cơ phần trên của bụng ấy nó vẫn còn hoạt động, nhưng mà những cái cơ phần dưới bụng ấy nó teo rồi, nên khi bệnh nhân ngồi dậy thì cái cơ phía trên bụng sẽ kéo cái rốn bệnh nhân lên trên. Okay, so you can stand here and record on the video. Okay, I'll prove that to you. Okay, you are showing the from like this now, a bit higher. Okay, so I'll prove that to you by percussing on this muscle, and you can see this muscle moves very well. Okay, this part moves very well, but this part doesn't move. It means there is no on the muscle. I'm just whether the muscles are deep. Okay, when you percuss, it will contract. It's not a reflex. It's just to show you that the muscle is intact. If the muscle is atrophic and dead, it will not move. Thì cái này nó không phải là phản xạ gân cơ nha mọi người. Cái này nó chỉ là mình kiểm tra cái cơ nào mà nó còn sống, cơ nào nó còn ở đấy thì mình sẽ mình gõ thẳng lên cái cơ sẽ co. Bất kỳ cái cơ nào trong cơ thể cũng vậy hết. Thì ở đây cũng vậy, cái cơ ở trên thành bụng nó vẫn còn ở đấy nên thì gõ nó sẽ co.
còn cái cơ thành bụng nó teo và nó loạn dưỡng hết rồi, nên khi gõ thì không thấy gì hết. So that is the reason why they have the BV sign. The other thing that's very characteristic of FSHD is the asymmetry. Please look out for that, because sometimes when we see asymmetry, people get confused, cannot be a genetic disease. But in this case, it is. So you can see his facial weakness was slightly asymmetric. His hand weakness is also asymmetric. You see, he's stronger there, but weaker here. Okay. And very strangely, they also have distal weakness. You're not recording it. So repeat again. Huh? Yes. So asymmetry is also not unusual in FSHD. You can see that the face, there was some asymmetry. Arm weakness also, there's some asymmetry. Okay. Okay. And then the other unusual thing about it is, besides the asymmetry, the distal weakness. Okay. They often have either a finger drop, wrist drop, or sometimes even a foot drop. So don't be surprised if the patient comes to you not with the main complaint of shoulder problems, shoulder weakness or hip weakness, comes to you for foot drop. I've at least seen 2 patients who came to us primarily for foot drop, even though they've been weak elsewhere, but they came to us with a complaint of foot drop. So be careful. Distal weakness is not inconsistent with FSHD, but the other features will be there. Thì mình nên lưu ý là cái bệnh này nó có một cái đặc trưng nữa là nó không có đối xứng. Thì đôi khi mình nhìn vào bệnh nhân mà thấy yếu không đối xứng thì mình ít nghĩ tới cái bệnh di truyền. Nhưng mà cái bệnh đặc trưng của bệnh này là thường nó sẽ không đối xứng. Ví dụ ở bệnh nhân này, cái mặt bệnh nhân yếu, mặt cũng không có đối xứng, và cái tay thì cái tay trái bệnh nhân lại yếu hơn cái tay phải bệnh nhân. Và cái bệnh này nó có một cái lưu ý rằng là bệnh nhân cũng sẽ có cái yếu ngón chi. Thì thầy gặp 2 bệnh nhân tới với thầy là vì cái dấu bàn chân rũ hoặc là bàn tay rũ. Bệnh nhân không có than phiền về cái yếu của cái vai và cái cánh tay, nhưng mà khi mà thầy khám thì thấy thầy có yếu gốc chi và có những cái dấu đặc trưng của cái bệnh này. Now, why do I take so much time, even though you may say, oh, very obvious, he's got weakness, capillary winging, it must be FSHD. But if you don't go through all the signs, okay, and confirm that they're all present, then your diagnostic certainty is not that high. Okay, because here we are working in an I'm saying from a point of view of underserved areas. Maybe in Vietnam, you can get the genetic test easily. In many places that I work in, you can't get the genetic test. So we have to be absolutely certain, okay, that we are dealing with FSHD by making sure all the findings are there. Facial weakness, capillary winging, curious scapula, BV sign, asymmetry, distal weakness. Then I'm very certain. And that's when you have the X-ray vision to look into the patient's DNA and say, for sure, this is FSHD. Thì tại sao thầy tốn rất là nhiều thời gian thầy đi qua tất cả những cái dấu đấy, dù cho bệnh nhân nếu mà mình nhìn vào nhiều khi là thầy khẳng định luôn bệnh lạng cơ mặt vai cánh tay, nhưng mà tại sao thầy phải lướt qua hết tất cả các dấu và chứng minh rằng những cái dấu đấy nó có ở đấy? Đó là thầy muốn khẳng định cái chẩn đoán của mình ở cái mức độ độ chuyên rất là cao, tức là khi mà mình ra chẩn đoán là cái độ chính xác nó rất là cao. Và thầy làm việc ở rất là nhiều nơi, không phải ở Việt Nam, là đôi khi ở Việt Nam mình làm xét nghiệm gen thì nó dễ, nhưng mà rất nhiều nơi thầy làm thì mình không có thể tiếp cận được với những cái kỹ thuật như vậy. Và lúc đấy mình phải dùng cái khám của mình lượt qua hết tất cả những cái dấu hiệu đặc trưng của cái bệnh, và khi mình thấy những cái dấu hiệu đấy nó tồn tại thì cái chẩn đoán của mình nó ở cái mức độ chính xác rất là cao, và mình có được một cái tầm nhìn gọi là X-ray vision, nhìn xuyên qua tới cái mức độ gen của bệnh nhân luôn. So in this particular context, I would say that I'm so certain that I wouldn't insist that he gets a genetic test, because I'm cognizant of the fact that the persons with this weakness and disability, they often are underemployed, even in developed parts of the world. But in developing parts of the world, they are definitely going to be underemployed. So their resources are going to be limited. If their resources are limited, we don't want to add their burden because we want to feel more reassured. Yes. So that's something I've learned, which I never noticed in the Northern Hemisphere. It was never a concern. In fact, it was the other way around. Being careless by not confirming a gene test. But I also realized that if you don't take into account what is the cost of your intervention on the patient, the cost is not just one episode. It can be for the next few months. So I think I gave an example the other day about this lady who had migraine, but the family had to sell the cow because the neurologist wanted MRI. Yes. In the end, she still had a headache, but no cow.
Thì một cái ý thứ hai của thầy là ở ví dụ như ở những cái nước phát triển ấy, mình sẽ không có lo lắng nhiều về cái chi phí, mà mình lo lắng rằng là mình có chẩn đoán đúng cái bệnh hay không, mình có xác định chắc chắn cái bệnh hay không. Còn ở một số nơi ấy, cái vấn đề chi phí đó là một cái vấn đề mình phải nên đặt ra, nên suy nghĩ tới. Tại vì những cái gì mà mình đề nghị bệnh nhân làm nhiều khi nó không chỉ ảnh hưởng ngay lúc đấy, mà nó còn ảnh hưởng nhiều tháng phía sau, nhiều năm phía sau. Có một cái bệnh nhân thầy gặp ấy là bệnh nhân nó bị migraine, nhưng mà vì gia đình nghèo nên người bác sĩ họ đề nghị bị migraine, bị đau đầu, đề nghị chụp một cái MRI, thì cái gia đình ấy phải bán một con bò để chụp MRI cho bệnh nhân. Và kết quả là khi bệnh nhân chụp MRI xong thì cái migraine nó vẫn ở đấy, bệnh nhân vẫn cứ đau đầu. But I don't want to get home with the wrong message, because there's also this misunderstanding that because we are working with poorer patients, we can have a different standard. We're not saying that. I'm not saying meaning that the standards must still be the same. It's just that you have to adjust the way we work. Thì thầy không muốn đưa mọi người một cái nhầm lẫn rằng là dù khi mình làm việc với những bệnh nhân nghèo thì cái tiêu chuẩn chăm sóc y tế bệnh nhân đấy nó phải giảm xuống, mà thầy muốn nói rằng là khi mình làm việc với những cái bệnh nhân mà không có điều kiện y tế thì mình phải thay đổi cái đấy một tí, chứ không có nghĩa là cái tiêu chuẩn chăm sóc y tế nó sẽ giảm. So instead of spending a lot of money on the gene test, I'm going to spend a lot of time, my own energy, making sure that the examination is full. Thì thay vì ở những bệnh nhân này mình tốn rất là nhiều tiền cho cái xét nghiệm gen, thì lúc đấy là mình dùng cái sức của mình, dùng cái khám của mình đi qua hết tất cả những cái dấu hiệu để mình chắc chắn được một cái chẩn đoán. Then I can be 100% certain that he has got FSHD, and I will not even mention the gene test, because I don't want him to go home with a burden, because that money could be maybe spent on other things, maybe to make his house more amenable for him to function. He may maybe modify his toilet, for example, rather than do a gene test, and that will improve his quality of life. Thì ở trong cái trường hợp này, nếu mà thầy khám hết ra được cái dấu hiệu thì chắc chắn được 100% là bệnh nhân có cái bệnh là những cơ mặt vai cánh tay ấy, thì thầy không có đề nghị làm xét nghiệm gen nữa. Thì cái tiền đấy bệnh nhân làm xét nghiệm gen ấy, bệnh nhân có thể dùng để đầu tư những cái việc khác, ví dụ như sửa nhà, ví dụ như là cải thiện những cái chất lượng của cuộc sống bệnh nhân. But you see, that's just to prove this point, that you cannot be sloppy or less than thorough with your examination, is that we have an excellent doctor here who showed me a patient. You want to show us the case? He had a beautiful case of a patient with a scapular winging. Okay, scapular winging. And you remember the story I said, not everything that flies is a bird, because Superman also can fly. Okay, bats also can fly. Aeroplanes also can fly, right? So just because he's got scapular winging, you cannot assume it is FSHD and just dismiss the patient. That will be sloppy. You need to make sure it's cuirass scapula, facial weakness, humeral weakness, divorce sign, asymmetry, long history, go through the family members, and almost all the patients no family history, but you call the brother and sister, call the parents, examine them, then I won't spend money on the gene test. That means I put in more energy in other things rather than money. Thì có một cái nó thầy muốn nói là cái chuyện khám của mình ấy nó không có được hời hợt. Ví dụ như là hôm qua bác sĩ có chia sẻ một cái ca với cái scapular winging, thì thầy có nói một câu là không phải cái con gì biết bay cũng là con chim. Thì ở tương tự mình không có được dựa duy nhất vào cái scapular winging, mà mình nói bệnh nhân là là những cái mặt vai cánh tay luôn. Mình phải khẳng định là bệnh nhân có những cái dấu như là xương bả vai tò mò này, yếu cơ mặt này, yếu mà không đối xứng này, có cái dấu BV này, những cái dấu nó tổng hợp lại, và bệnh nhân có một cái tiền sử rất là dài, và sau đó mình sẽ hỏi thêm cái tiền sử về gia đình, khai thác rất là kỹ về tiền sử gia đình, bên nội bên ngoài, anh chị em các kiểu. Thì lúc đấy mình khẳng định bệnh nhân, mình dùng cái thời gian và công sức của mình để mình khẳng định được cái bệnh của người bệnh, và mình không có dùng thêm tiền cho cái xét nghiệm gen. So you are only able to not do the gene test because you have used your X-ray vision, clinical science, to be 100% certain. Otherwise, you still have to be careful. And if you do not do that, then it's called compromise. And he is a beautiful example of a doctor working in an underserved area, but he had used his clinical science to say, look,
scapular winging, but not FSHD, something else. And the something else will frighten many of you because it is a treatable disease. That means you can give medication and make the patient better. Thì một lần nữa thì khi mà mình khám toàn diện như vậy thì mình sẽ ra được cái chẩn đoán và mình không có cần phải tốn nhiều cái tiền vào cái xét nghiệm gen. Và khi mà cái khám của mình nó đặc trưng ấy, mình khám một cách toàn diện, ví dụ như anh sĩ sẽ chia sẻ một cái ca mà có cái scapular winging nhưng mà nó không có phải là cái bệnh như cơ mặt vai cánh tay, và cái bệnh này nó là một cái bệnh đôi khi nó sẽ làm mình bối rối, và mình để ý rằng cái bệnh này là một cái bệnh chữa được, có thể dùng thuốc để chữa được. Okay, let him take over the discussion. Yes, you show us the scapular winging and why it's not FSHD. Trường hợp này là một bệnh nhân mang tiền yếu chi. Mike. Thì với một cái trường hợp mà có yếu cơ như thường quy là tôi sẽ phải làm cái, thì đặc biệt là cái ca này kích thích lặp lại liên tiếp thì nó lại dương tính. Chúng ta thấy là kích thích lặp lại liên tiếp là từ cái chẩn đoán của mình là một cái nhược cơ, tuy nhiên cái nhược cơ dương tính với So any other pictures of the patient, sir? yes. Why it's not FSHD? Because firstly, it's not, the scapular winging disappeared with treatment, right? Yes. That's fantastic. Yeah, but there is no curious scapula. There is no curious scapula, right? There is no polyhill sign. Bệnh nhân này tại sao không phải bệnh là những cái mặt vai cánh tay Bệnh nhân không có cái dấu curious scapula. She may have some facial weakness. Was there facial weakness? No. Not really, yeah? Good. And then the other signs like the BV sign and the humeral wasting, right, may not have been there. So I hope I've emphasized the point that the reason why you need to know clinical medicine more than other places is because in the West, for example, somebody like him may be seen by a doctor and then they do a whole genome sequence and they get the diagnosis by chance, right? Thì tại sao mình phải biết những cái dấu này? Ví dụ như mình làm ở một số nơi mà tiên tiến ở những cái nước mà rất là giàu ấy, thì mình gặp bệnh nhân cái mình cho mình làm một cái xét nghiệm gen, mà xét nghiệm toàn bộ cái gen luôn, thì mình có đột nhiên mình có được cái chẩn đoán. Okay, so any questions now? Thank you so much, sir. So we must congratulate him for his excellent. Because you see the patient, see, I always say that the doctors have a tremendous benefit, ability to help a person, right? So this man who was weak, because he has used his skills properly, special skills, Superman, special skills to help somebody, right? So from weakness, because he has diagnosed myasthenia, the myasthenia is a treatable disease, the patient is cured. Right? So this is a special skills that doctors have, like a special powers. So we must use the powers. Thì ví dụ như anh sĩ ấy, thì anh cũng có một cái năng lực đặc biệt cũng như mọi người bác sĩ ở đây thôi, là khi mà mình khám kỹ bệnh nhân thì mình có một cái tầm nhìn mà xuyên thấu vào bệnh nhân. Thì ví dụ ở ca này là anh chẩn đoán được cái bệnh nhược cơ mà Alzheimer dương tính, thì cái bệnh này nó đáp ứng ngoạn mục với cái thay huyết tương và cái rituximab. Okay, so now any questions? If not, we will go on to EMG. And to show that because it's a myopathy, chronic myopathy, we will show you what a chronic myopathy is like. But because most of you have been around the last 2 days, I think I don't have to repeat myself too much. Yes. We will just go on to higher levels of training. Thì You should increase the level. Yes. Okay. So we will increase the level of discussion. thì Make it more difficult. Bây giờ thầy sẽ làm cái điện cơ kim để khẳng định cái bệnh cơ ở trên điện cơ kim, và rất là nhiều bạn ở đây đã tham dự cái workshop của thầy trong 2 ngày ở 175. Thì bây giờ mình sẽ làm một cái nó
mình sẽ tăng cái độ khó của cái bài ngày hôm nay lên. So we already said that EMG, another name for EMG is MUP ology or MUP photography. Because basically you are looking at what an MUP is. Một cái tên khác của cái EMG đó là bệnh học về MUP hoặc là cái hình ảnh học về MUP. So what is MUP? He does EMGs. Anh có làm EMG không? Yes. Yes. So today maybe I work with him to improve his. Yes. Shall I work on it? Okay, but maybe okay. So what is MUP? So MUP basically, no, actually why I say this is because like him, I was practicing EMGs for many years until I really took many years before I really understood many of the things I was doing. So I think sometimes we do it the wrong way around. We learn the skills without learning the basic, but actually you should learn the basics first. The basic is that EMG is basically analysis. What's MUP? Thì thầy tốn rất là nhiều năm để thầy nhận ra rằng là khi mà thầy thực hành EMG và thầy hiểu được nó thì tốn rất là nhiều năm để thầy biết được thầy đã làm một số cái điều mà nó không có đúng phía trước, và thầy nghĩ rằng là mình trước khi mình làm cái EMG thì mình phải biết được cái cơ bản. So it's a motor unit potential. So what is a motor unit? It's a motor neuron who's like the mother, and she will control, under her control there are a number of muscle fibers. Thì cái điện thế đơn vị vận động, cái MOP đó là cái gì ạ? Okay, each of these muscle fiber will have a electrical potential. Each of these muscle fiber, small electrical potential. Thì một cái sợi thần kinh nó sẽ chi phối cho rất là nhiều cái sợi cơ, và từng cái sợi cơ đấy nó có một cái điện thế. Small electrical potential only. Okay. Now, some motor units are very big. For example, your thigh motor units, because one motor neuron can take care of 100 muscles. Một số cái đơn vị vận động nó sẽ rất là to, ví dụ như là ở đùi đi, một cái thần kinh nó sẽ chi phối cho hàng trăm cái sợi cơ. Some motor neurons like eye muscles, your finger muscles, they are very fine muscles. So one motor neuron may take care of maybe only about 5 or 6 muscle fibers. Thì một số cái đơn vị vận động như ở mắt đi, thì cái sợi thần kinh rất là mỏng mà nó chỉ chi phối cho khoảng 5 hoặc 6 cái sợi cơ thôi. But essentially this is the architecture. Okay, so when electrical potential, volitional, voluntary electrical potential travels down the neuron and activates all the muscle fibers, right? Khi mà một cái điện thế nó xuất phát từ cái chủ ý ấy, thì nó sẽ đi từ cái nơ vận động, thân nơ vận động nó đi xuống. Each of these muscles will initiate a small action potential. Thì nó sẽ kích thích những cái sợi cơ, và những cái sợi cơ nó sẽ phát ra những cái điện thế nhỏ. Okay, some of these muscle fibers are very fast, some are slow, but the majority are average. Một số sợi thì sẽ rất nhanh, một số sợi thì sẽ rất chậm, nhưng mà đa số thì nó ở trung gian. So the fast guys will fire first. Thì cái sợi nhanh sẽ phóng trước. There's a fast. Let's say the fast one is this guy, this one, and this one. Okay. Thì đó là những cái sợi nhanh. Then the slow ones, maybe this one and this one is a slow one, will be here because it's slower, right? Ở sau. Slower. Okay. But the majority are normal. Nhưng mà majority are average. Sorry, average. Nhưng mà đa số thì nó ở giữa. So the average guys are all here, and because they're all here, the negatives will superimpose and become the maximum amplitude. Thì vì đa số nó ở trung gian nên nó sẽ chồng lên nhau, và nó tạo nên cái biên độ. Then when you come, okay, with your needle, and your needle is like this, and at the end of the needle there is an electrode. Thì khi mà cái đầu kim nó đi, cái đầu kim nó là một cái điện cực. And this electrode is like a camera that's taking a picture of the whole family. Cái điện cực nó như cái camera mà nó chụp toàn bộ cái gia đình đấy. Okay, so when it takes a picture of the whole family, of course the family will be a family portrait made up of the fast children, the small children, and all the average children in the center. Thì giống như là mình sẽ chụp một cái ảnh chân dung của toàn bộ gia đình, gồm có những cái đứa mà nhanh, những cái đứa chậm, và đa số cái đứa ở giữa. And therefore you'll get a nice, beautiful family photograph that looks like this. Thì lúc đấy mình sẽ có một cái hình rất là đẹp của gia đình, và như cái thầy vẽ. That looks like this. Okay, this is a normal MUP. Normal. The composite of this will form this. Thì cái đó là cái MUP bình thường.
Okay, a composite will look like this. So amplitude duration is 5 to 15 milliseconds. Khoảng là bình thường từ 5 tới 15 giây. Amplitude is Biên độ 500 từ 500 tới to 2000 2000 millivolts. millivolt. Okay, and phases will be 1, 2, 3, 4, at most one more 5, 4 to 5, not more than that. Bình thường là 4 tới 5, không The có number nhiều. of up and down curves. Cái số pha là cái số lần mà nó đi lên đi xuống ấy, thì 4 5 pha thôi, không có nhiều hơn. So everything that we do in EMG is got to do with understanding what the family photograph looks like in neuropathic disorders and myopathic disorders. Thì khi mà mình làm EMG ấy, thì mình sẽ xem coi là cái hình ảnh của gia đình này nó nhìn như thế nào, nó nhìn như cái bệnh cơ hay là bệnh thần kinh. Okay, so first skill that you need to acquire is put the needle into the muscle. Okay, and make sure you're in the right muscle. Thì cái bước đầu tiên ấy, là mình sẽ đưa cái kim vào cái cơ và mình khẳng định chắc chắn là mình đang ở đúng cơ. So if I go to a border zone of Vietnam, okay, and I think I'm in Vietnam, but everybody is speaking Laotian, then obviously I'm in the wrong place. Thì ví dụ như là mình đang ở cái biên giới Lào Việt Nam ấy, mình nghĩ rằng mình đang ở Việt Nam nhưng mà những người xung quanh nói bằng tiếng Lào thì rõ ràng mình đang So ở I sai have chỗ. to move the needle until I come to a place where everybody is speaking Vietnamese. Then I know, okay, this is Vietnam. Thì lúc đấy mình phải di chuyển tới cái nơi mà mọi người xung quanh đều nói tiếng Việt hết. Thì lúc đó mình biết chắc chắn là mình đang ở Việt Nam. So first thing I will do is when you put the needle in, activate the muscle and make sure that it tells you are in the muscle that you wanted. If it's deltoid, must be deltoid. Biceps must be biceps. Okay. Thì cái đầu tiên là mình sẽ đâm cái kim vào, sau đó mình kích hoạt cái cơ để mình biết chắc chắn rằng là mình đang ở trong cái cơ. Ví dụ ở cơ delta thì ở trong cơ delta, cơ nhị đầu thì phải ở trong cơ nhị đầu. So I want everyone to pay attention because later you will be giving instructions to the person doing the needle. Okay, first step, put the needle in. Everyone must say, then I will keep quiet. Yes. Thì mọi người phải để ý rằng là cái gì thì nói, tại vì xíu nữa tất cả mọi người sẽ là cái hướng dẫn cho các bạn sẽ thực hiện ngày hôm nay. Activate the muscle, make sure it's the right muscle. Đầu tiên là châm kim và kích hoạt cái cơ, biết chắc rằng là ở cái kim đang đúng cơ. Then let the patient relax. Sau đấy cho bệnh nhân thả lỏng. If the patient can't relax, don't keep saying relax, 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 because the patient gets more tense. You readjust the position of the muscle and the limb until the muscle relaxes. Thì lúc mà bệnh nhân nói bệnh nhân thả lỏng mà bệnh nhân không có thả lỏng hoàn toàn ấy, thì mình đừng có giục bệnh nhân là cứ thả lỏng. Mà lúc đấy mình sẽ gọi là điều chỉnh lại cái cơ và điều chỉnh lại cái vị trí của cái tay để bệnh nhân thả lỏng. Then you go to the screen and make sure it's 50 microvolts gain. Thì sau đấy thì điều chỉnh cái độ nhạy trên màn hình là 50 mV. Sorry, millivolts, millivolts. Thanks for not microvolts, microvolts for second. Millivolts gain, and then you look for spontaneous activity. Thì lúc đấy thì mình sẽ tìm cái điện thế tự phát. So spontaneous activity is because these muscle fibers, these children of this family are injured or denervated. Thì cái điện thế tự thì tức là những cái sợi cơ ở trên trong cái gia đình này nó bị tổn thương hoặc là nó bị mất phân bố thần kinh. So if they are injured or denervated, that means they are just like in a family, the children become more sensitive to external stimulus. They cry easier. Thì nó giống như là ở trong cái gia đình mà những đứa trẻ này nó bị tổn thương ấy, nó trở nên nhạy cảm hơn và nó rất là dễ khóc khi mà nó có những cái kích thích xung quanh. So normal children will not cry easily, but in a child that is either injured or orphaned, he may cry when there is loud thunderstorm outside. Thì bình thường là những đứa trẻ nó rất ít khóc, nhưng mà ví dụ như là những đứa trẻ khi mà nó bị tổn thương hoặc là nó bị mồ côi, nó mất mẹ ấy, thì so same way when Dr. An puts in the needle, normally normal muscle, the child will not cry. Thì ví dụ như mình đâm cái kim vào, những đứa trẻ thì bình thường nó sẽ không khóc. But now, just by irritating the muscle a little bit, by small movements and touching the muscle, just by small movements, thì bây giờ then you will hear the children crying. Bây giờ mình kích thích cái cơ bằng những cái di chuyển của cái kim rất là nhỏ, nhưng mà nếu mà mình thấy cái cơ nó bắt đầu nó khóc. And that's why at this point, I will always emphasize to the EMG to hold your needle like this, rest your wrist, and move your hand just to irritate the muscle. And how to irritate? By not moving in and out big movements, small twitches of your hand, small twitches like this.
And it can be a forward twitch or reverse twitch, but it has to be a twitch. Because without the twitch, you will not irritate the muscle membrane. Thì đó là cái lý do mà khi mà thầy tìm cái điện thức tự phát ấy, thầy đề nghị mọi người là cái tay mình có cái điểm tì và mình có thể tạo ra những cái động tác là giật, có thể giật về phía trước hoặc là giật về phía sau. Thì nếu mà mình không giật ấy thì cái màng của cái sợi cơ nó sẽ không bị kích hoạt. Okay, then once you've gotten that, once you've gotten the spontaneous activity, then the next thing is to take a picture of the family and see what the family looks like. Và khi mình tìm xong những cái điện thế tự phát rồi, cái bước tiếp theo ấy là mình sẽ chụp hình cái gia đình và mình xem cái ảnh của gia đình nó nhìn như thế nào. So as every cameraman knows, if you want to take a picture of a family, if you are too far away, you will not be able to recognize family members. You need to get close to the family and then take a picture of them. Then you can identify whether the family members, who they are, what they look like, what their characteristics are. Thì ví dụ như mình tương tự như mình chụp hình một cái gia đình ấy, không bao giờ mình chụp ở xa thì lúc đấy mình sẽ không thấy gia đình đấy nhìn nó chi tiết như thế nào. Mình lại gần cái gia đình đấy và mình chụp hình cái gia đình đấy thì mình phân tích được là cái gia đình đấy chi tiết, từng chi tiết của gia đình như thế nào. Okay, this requires two sets of skills. Thì nó yêu cầu hai cái kỹ năng. Okay, two sets of skills that I want to emphasize. One is one part of your hand should be controlling the patient's activation. Đầu tiên ấy, là một cái tay của mình ấy phải kiểm soát cái mức độ kích hoạt của cái cơ. Meaning that the limb must be moving. Activation means the muscle must be moving, right? But so for example, if you are testing the talus anterior, if you just ask the patient to move, it's going to be difficult. You need to give some resistance to show how the patient should move. So your hand should be against the direction of that movement of that particular muscle. Thì ví dụ như là cái cơ chạy trước đi, thì bây giờ mình kêu bệnh nhân co cái cơ thì bệnh nhân nhiều khi bệnh nhân sẽ không có biết co như thế nào, thì lúc đấy mình sẽ tạo một cái lực ngược với lại cái cử động đấy để tạo một cái kháng lực để bệnh nhân biết co như thế nào, lực như thế nào và hướng như thế nào. So then after that, but you don't want the patient to push too hard, right? So because if you push too hard, later on you'll see there will be a lot of motor units and it will be difficult for you to find one motor unit to take a nice picture of. Thì mình không có muốn bệnh nhân co quá mức, tại vì khi mà mình co quá mức ấy thì mình nhìn lên cái màn hình thì nó rất là nhiều cái gia đình nó hiện lên trên đấy, mình không phân tích được. So we ask the patient to contract the muscle. Usually I put my finger over it so that the patient knows that just needs enough force to lift my finger, not very hard. Thì lúc bình thường thầy sẽ dùng một cái ngón tay để bệnh nhân biết rằng chỉ cần một cái lực mà đủ nâng cái ngón tay của thầy lên thôi, chứ không có cần co quá nhiều. And if I want the patient to push harder, my finger will press a bit harder and the patient push against me. But if I want the patient to relax a bit, I let go my force, the patient will move less. So that's how we adjust the movement of the hands. Thì khi nào mà muốn bệnh nhân co nhiều hơn ấy, thì thầy sẽ dùng ngón tay thầy đè xuống một tí, thì là bệnh nhân sẽ tự động bệnh nhân làm một cái lực nặng hơn, kháng lực mạnh hơn. Và nếu mà thầy muốn bệnh nhân co nhẹ hơn ấy, thì thầy sẽ tạo một cái lực ít lên cái chân hơn, thì lúc đấy cái bệnh nhân sẽ co ít hơn. Thì đó là cái cách mà thầy điều chỉnh cái lực của bệnh nhân. So while one hand is doing that, the other hand is adjusting the needle so that you can get close to the unit. Thì trong khi một tay là mình điều khiển cái lực của bệnh nhân, còn một tay mình sẽ điều khiển cái kim để nó đi tới gần cái MOP. So unlike earlier on where you make sudden twitching movements, now you move very smooth forward or backward movement, very smooth forward or backward movement. Okay, just like this. Thì khác với lại cái tiền điện thế tự phát là mình di chuyển rất là nhanh, còn khi mà mình xem cái điện thế cái MOP ấy, cái cử động của mình phải rất là chậm và mượt. So small forward movement, small backward movement or twirling of movements. Thì có thể là đi tới, đi lui hoặc là mình xoay cái kim. Okay. Then once you're close to the unit, how will you know it's close? The sound will be very sharp. Thì làm thế nào để mình biết rằng mình tới gần cái đơn vị vận động đấy hơn? Thì cái tiếng nó sẽ sắc. And the shape of the motor unit will look more like this, like an Eiffel Tower rather than a mountain. Thì và cái hình dạng của cái MOP nó sẽ như là tháp Eiffel hơn là cái ngọn đồi. If it looks like a mountain, you are too far away, you shouldn't take a picture. Then you will misinterpret the family. You should move the needle forward, backward in small amounts or twirl the needle sideways until you can get a shape that looks like this. Then you take a picture.
Thì lúc mà nó như cái ngọn núi ngọn đồi ấy, thì mình không có chụp cái bức hình đấy tại nó đang rất là xa, thì mình phải lúc đấy mình phải xoay hoặc là đi di chuyển lên đi trước đi lùi để mà cái hình dạng nó như cái tháp Eiffel, lúc đấy mình chụp hình cái gia đình. So we have explained the steps. Now we'll do. Dr. Han, you want to do or you want to ask somebody to do? Thì anh Sang anh có muốn làm không hay là anh muốn cho bác sĩ khác làm Up to cái you. EMG? Okay, good. Dr. Trang. Yeah. For example, we can. You want to explain to the patient? Thin needle into the muscle, not much pain. If it's painful, he has to tell us. So you tell the patient that no, it shouldn't be too painful. If it's painful, you should tell us, because some parts of the muscles are more painful, like the motor end plates. So if the patient has been given the authority to tell you, then he will tell you. Otherwise, they will quietly suffer in silence. The next time you want to do EMG, they will refuse. Thì sẽ đâm cái kim vào để xem cái cơ nó bị như thế nào, nhưng sẽ không quá đau nữa nhé. Nhưng mà đau thì cứ nói nhé, đau thì cứ nói. Thì mình lưu ý rằng là mình có thể giải thích cho bệnh nhân từ đầu là nó sẽ không quá đau, và khi mà bệnh nhân đau ấy, thì bệnh nhân cứ kêu, tại vì một số chỗ ví dụ như là cái chỗ tắm động ấy, thì khi mà đụng vào thì nó sẽ rất là đau, nên bệnh nhân có sẽ phản ứng với mình. Thì nếu mà bệnh nhân không kêu, bệnh nhân chịu đựng ấy, nhiều khi lần sau mình làm thì bệnh nhân không cho làm nữa. Okay, so those of you who want to learn EMG, please can come forward and stand around. The rest can watch on the screen. I think those who are neurologists and who want to train can come forward. But I think the general doctors, it's okay for you to just understand what it is, so you can watch from far. So normally we put the muscle into this. Now, was she with me yesterday? She was with me yesterday. Mình có ở đây hôm qua. Okay, good. So you heard all the discussions, right? So good. So I don't have to repeat. So basically, later I will hold your hand and guide you along. Huh? Okay, so for biceps, normally pronation, it keeps them more relaxed. But we want to do the deltoid first, because deltoid is mildly affected. Bicep is very severely affected. So we will show you how to interpret the mild ones and then how not to misinterpret the severe one. So deltoid is here. Yes. Thì ở bệnh nhân này cái cơ delta sẽ bị ảnh hưởng ít hơn, còn cơ nhị đầu sẽ bị ảnh hưởng nặng. Thì thầy sẽ cho mọi người xem là tại sao mình nên chăm những cái cơ mà ít bị ảnh hưởng hơn là những cái cơ mà nó bị ảnh hưởng quá nặng. Okay, so she's already put in the needle. Huh? Okay, so after putting in the needle, then you have to, this thing is always an issue now. So it's usually you need to make sure that you check where the positive is, rather the protrusions are, and make sure that you push in properly, because if they yank it in, then that's when the problems come. No, the problem is you have to check carefully. Yeah? Make sure where make sure that you put in carefully. That's why the sound comes out. Yes. So don't yank it in anyhow. Check where the holes are and put it in properly. Mình để ý là khi mà mình cắm cái điện cực, cái mình phải xem cái lỗ nằm ở đâu, mình cắm cho đúng, chứ không phải mình cắm và sau đó mình xoay để mình dò. Thì lúc đấy nhiều khi nó vào lộn lỗ thì nó sẽ ra cái hình lúc nãy ấy, cái mình cắm đúng thì nó mất. You can put one more ground on the other side, because you can see when I put my hand over it, you tend not to do anything until I tell you. Mình cứ thả lỏng ấy, không có làm. Because when I put my hand over it, the background goes away, which means that there's some kind of electrical activity that's being recorded there. But when I put there and I press down my ground, the fact that I'm on standing is removing it. So you can improve it by. Thì mình để ý là đang có rất là nhiều cái nhiễu đúng không ạ? Và khi mình ép vào cái rau này, cái chân mình chạm đất thì nó sẽ có cái nhiễu, tức là mình cần thêm cái rau, cái nối đất để cho nó bớt Somewhere nhiễu. where I can hold it for you. See, when I'm holding with my hand, the ground is my feet, I remove a lot of the artifact. See, right? Put it here. See that? Who's that? No, don't do anything first. Listen to me. Mình nghe thầy, all listen to me. All must listen to me. I'm so sorry. Otherwise, it gets very confusing. Okay. The other thing, for safety point of view, when I'm
Okay, it just shows you how to be smart. Obviously, I'm the ground here. I'm taking away electricity and it's helping. Okay. So normally you don't have to do that. You put here. Sometimes you do funny things like putting on pipes and all that. Okay. Secondly, for safety. So whenever my hand is in, your needle should not be in the same field. When your needle is in the same field, nobody else can go into the field. Thì một cái quy tắc an toàn khi mà người khác tới cái vùng gửi kim ấy, thì cái kim không được ở, còn khi mà người khác tới thì cái kim nó ở chỗ khác, hiểu không? Còn khi mà cái kim ở trong đấy thì người khác sẽ không tới cái khu vực đấy. Thì là một cái quy tắc an toàn. Okay, so she's already done it first step already, so but never mind. So put the needle into the muscle and then now you activate the muscle. Okay, stop. Stop. Now where does the muscle move? This way, right? Yeah. So you must move in that direction. Okay, good. Oh, is it moving? It is, right? So that's enough. That tells you you're in deltoid. Stop now. So now you press the hand on the thing. You hold the thing like this between two fingers. Never wear poor gloves. Lousy gloves are dangerous. For example, this obviously this is too big for you. So why do you want to wear an abnormal lousy glove? You see, this kind of glove. Take out your hand. So you see, I always say, take out your hand. I always say, why make things difficult for yourself? Why wear a glove which is going to make it lousy for you to do the thing? Get a proper glove. It's not difficult. Same price for a glove, right? Why make life difficult for yourself? So get proper gloves, please. Because you're going to hurt yourself. Get small gloves. Yours, obviously, you need small, right? Okay, so you get small gloves. And for people with big hands, they must get big hands. They only have medium. Right? Yes, it's only one. This medium. Yeah. They don't have the small size. Okay, maybe we can get, we do the medium first now, but for the next patient, maybe we can get that small for the ward. Yes. I'm sure the ward nurses have small hands, right? Can you ask Mr. An for small gloves? Mình hiện có cái găng là nhỏ hơn không? Chứ lấy. Pulling some more. Don't pull some more. All the same one. Put the. Okay. Okay. So now you will hold the needle like this between your hand, right hand or left hand, whichever hand. Yes. Okay. And then move in small excursions. Okay. And then you move, that should be a ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta sound, and that sound is what we get for positive shower. It sounds almost like on the rooftops. Mình để những cái tiếng như là tiếng mưa ấy, trên mấy nhà. So every time you move and you stop. Okay. So I'll show you. You hold the thing. You hold. Giữ và thả lỏng cái tay để thầy điều khiển. So you stop and then wait. Whenever there's movement, it's called insertional activity. That means you are in the muscle. But when you stop, there should be no more sound. Thì mình lưu ý là khi mà mình đâm kim ấy là mình thấy cái điện thế đâm kim ấy thì tức là mình đang trong cơ. Nhưng mà khi mình ngừng lại thì mình bình thường là sẽ không nghe gì hết. It can be a forward movement or backward movement, but it should be có thể đi lên hoặc twitchy lùi. movement. Okay. So not much in the biceps. Deltoid, remember I said deltoid is relatively spared. So it's not surprising, it's normal. No spontaneous activity because all this is background. Okay. So now we can go to 200. Okay, 200 microvolts, and then we analyze that. For that, you tell the patient to lift and to make sure that he doesn't overlift your fingers. You just put one finger there. Just nắm lại. Just one finger against the direction that you want the movement. So in this case, you want this movement, so you just put your hand there. Don't push too hard. Just put your finger there. Put. P-U-T. Put. Để ngón tay đẩy. Don't push. Một ngón tay. Put. Don't push. Then the patient will know. Okay, you're still pushing. Để ngón don't put. Để push. Ngón tay. Put means đặt like that. Thôi, đặt thôi. Just put only. Chứ không có đẩy. Okay, don't push. Okay. Then the patient will know. Okay, the doctor is putting the finger there. Okay, I need to lift the finger. Then I push. He pushes. Then if you want more force, you push down and he will know, okay, push harder. So you have a discussion with the patient
and, Mình and that's how you coordinate the tới lúc movement. cái giao tiếp của mình với bệnh nhân, mình đặt cái ngón tay đúng vị trí và mình chỉ yêu cầu bệnh nhân đủ lực để nâng cái ngón tay mình lên thôi. Okay, so let's start. Chỉ vừa đủ để nâng cái ngón tay bệnh nhân. Okay, so it looks very far away. Okay, stop. Rồi, Don't do anything. Okay, stop. Thả lỏng. Okay, let him rest. Thả lỏng. Now it's so far away that if you were to try to do fine movements, it'll be very difficult to find. It's like if you are from here, you need to get to some other place. It's so far away, you can't walk. So you might as well let the patient rest, readjust the position. Like I think I show you. Readjust means break position movement. Don't do anything. Listen to me. Thả lỏng. Just let go of your hand. Let go. Thả tay. Don't pull out the needle. Let go of the hand. Yes. Okay. So I want to show you what big movements are. Big movements means like this. Okay, this kind of big movements you do when the patient is completely relaxed. Big movements, readjustment. Okay. Then after you find movements, like now you hear patient is activating. Okay. Now you want to get close to it. Now you hold this. This hand is here. This hand is here. Okay. And then you move it forward and backwards to try to find it. Okay. Gently ask him to push more. Mình yêu cầu đi. I'm having difficulty because of your glove being so loose. Huh? So now you need to hold it like this. Okay, tighten your glove, please. Làm chặt lại cái. Because I'm not sure whether I'm holding the glove or the. Okay, okay. You hold it like this, 2 fingers, not this finger, this finger. Okay, then I hold your finger. Okay, now. Okay, so you hold that finger there. Okay, ask him to push. Mình yêu cầu đi. Đưa cái tay ra ngoài. Okay, now your hand must be relaxed. Let me control. Okay. Now you are not letting me control. Okay, don't fight against me. I'm helping you. Don't fight me. Can you tell her not to fight me? I'm helping her. Mình đừng có cản thầy. You're fighting me again. Go with the flow. Go with the flow. That means you let go. And then I will move the hand for you. Then later you will know how to do it. Okay? So all of this is like mountain, right? So too far away. So no point analyzing it. That's why I'm adjusting the needle. But since it's so far away, maybe what I will do is readjust. Let him relax first. Thả lỏng đi. Okay, and then maybe the positioning was too. Okay, now try again. You see, you get close to it. Don't fight me. Push this one. Okay. Should be against the movement. It's steady. This part must be constant. If he does this, I won't be able to analyze. So can you ask him to be constant? Put it down. Put it down. Okay, constant. Okay. Mình đẩy thì mình giữ cái lực đấy, giữ im cái lực đấy. So he's not constant because you and then you stop. So you have to tell him, you have to constantly push against my hand, sir. No tremor. Can you tell him? Mình nói. Cái giờ này đẩy đừng có. And he can use the sound. He can use the sound effect. To fight me, eh? So are we close? Not really. We can get closer. It looks like mountain. He has to pick up. Now you see your hand is here. Okay. So we are fairly close because they look like mountains. Okay, and they are repeated. So repeated can be analyzed because when they are repeated, now he can relax. Okay, and then don't do anything with the needle. Don't cause pain. Just don't move the thing. The needle is inside. It's not painful. It's only when you move it's painful. Okay, so three times is firing, right? What about this time? Probably this one. And because it's looking a little bit like a mountain, it's too far away. I won't analyze it. So I'll analyze only this chair. Okay, so this is a motor unit because it's been repeated.
Why is that important? Because other things that appear on the screen, may not be motor units like fasciculations, fibrillations, but they won't be repeated. So you have to first make sure that they are repeated. Thì đầu tiên là mình phải biết chắc rằng nó là một đơn vị vận động, thì làm thế nào mình biết chắc rằng nó là đơn vị vận động là nó lặp đi lặp lại. Còn những cái thứ khác mà nó xuất hiện trên màn hình, nó có thể là cái rung có cơ hoặc rung giật sợi cơ gì đấy mình không biết chắc được. Thì nếu mà nó xuất hiện một lần ấy thì thường là mình không phân tích. So from here, the starting point is here, right? Everyone agrees that is the starting point. Cái chỗ bắt đầu ấy là chỗ thầy And chỉ. the ending point is here because the baseline is clean here. This one is contaminated by something else, so I cannot measure. This one I can. So if I take this to this, this to this, one square is 10 milliseconds. So this will be about 6 to 7 milliseconds, right? Because it's ending here. Okay, it's ending. Thì nó khoảng 6 tới 7 It's mili giây. ending here. Okay, it's ending here. So 7 milliseconds. 7 is still normal. Okay. What about the amplitude? 1, 2, 2.5. One square is 200, so it's 500. So the size is 500 in height. Duration is about 7 milliseconds. So still on the lower limit of normal. Lower limit of normal. Still normal. Thì cái biên độ và cái thời khoảng nó vẫn ở trong giới hạn bình thường, nhưng mà nó ở cái ngưỡng dưới, nhưng mà vẫn bình thường. So let's go to another point. Okay, what I do is let him continue to relax. Move the needle to the skin, under the skin. Change direction completely under the skin. Okay, and then move into another spot. Okay. Now, see, one of the reasons why we are struggling is, you see the delta is here. That's why I said you have to wait for my steps, and I will go through, guide you step by step. You see, the delta normally we put here, right? That's why you're struggling, because there are no many units. Maybe we should take it out and do it properly again. The delta is normally here. Okay, that's the delta. Okay. So remember, when your needle is, I will be out. When I out, okay, she doesn't understand English. Mình đưa cái kim ra ngoài để thầy move it out, please. Okay, good. Then take your hand away. But I will come in now and I will show you where to put the needle. Okay. So when my hand is, your needle is out. Okay. There's no compromise on this rule. I'll get very upset if you compromise on this rule, because this is a thing you do day in, day out. If you don't follow rules, somebody will get HIV. Okay. So we don't want that. Okay. So một cái luật mà giống như luật thép thì sẽ rất là bực mình nếu mà ai vi phạm cái luật này, tại vì cái việc này là cái việc mình làm hàng ngày. So that's why I'm putting. Now I come out. Now you can come in. My hands are out. Okay. If I disobey and I come in now, it's my fault, because you said I'm coming in already. Okay, good. So you're going to improve the technique by firstly pushing the skin open. Okay, now your needle is in. Of course, I can come in, right? Because your needle is already in, so I can come in. Okay, so stretch the skin, and then when you put it in, don't do that, because you know you don't do venipuncture like this, right? You put it in fast. So push it in fast, because otherwise it's painful for the patient. Stretch the skin, push it in fast. Okay. Thì để cải thiện cái kỹ thuật ấy là mình căng cái da ra và mình đâm cái kim rất là nhanh, chứ mình không có đâm chậm để bệnh nhân đỡ đau. Okay, good. Okay, let's start. Okay, activate first. See now much better now. So positioning. So if we had struggle there, you would have gotten. So just let the patient relax, realize we made a mistake, and move it to another spot. Now much better. Okay, put your finger there. Okay, now activate. Okay, so now you got some units that are close, some units are far, but too many units. So if you can get him to move slightly less than that, move. So this is too far away, so you need to adjust. Don't you see, you just did this. I told you not to do that. I didn't ask you to do that. That's for spontaneous activity. It's sudden movement. Don't. Just follow my hand. After that second needle, I'll let you do it. Just follow my hand.
See what I'm doing with my hand? Gentle forward movement, gentle backward movement. If the sound gets louder and louder, I'm going in the right direction. If the sound gets softer and softer, it's the wrong direction. So I change. So I'm adjusting my hand according to the sound, like tuning the radio. You want to translate? Thì mình nhìn cái tự động tay của thầy di chuyển rất là chậm, rất là chậm. Nếu mà mình nghe cái tiếng mà nó sắc và nó to hơn ấy thì mình đi tiếp cái hướng đấy, còn nếu mà mình nghe cái tiếng nó xa ấy, thì mình đổi hướng lại. Thì giống như là mình tune cái radio ấy. We managed to get close enough, okay, to measure. Now, this is a fairly complex polyphasic unit. So one of the things we discussed yesterday, and as you get more advanced, you realize, generally when it's very polyphasic like that, the duration is going to be inaccurate. Okay, it's going to be inaccurate. But still we can try to measure. Okay, so the duration starts somewhere here and ends somewhere here. So it's about 7 to 8 milliseconds. But look at the number of phases. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 phases. Okay, clearly polyphasic. Okay, clearly polyphasic. Okay, and then amplitude 1, 2, 3, 4, 5, 6. So amplitude is still okay. Okay, so this is a very abnormal polyphasic unit. Not very big, not very small. Not sure what it is. So, but as I said, polyphasic you can interpret, but duration you cannot interpret. You have to look for a unit like this, which is relatively not polyphasic. Get close to it and measure it. Okay. Thì ở những cái đơn vị vận động mà nó rất là đa pha ấy, thì nó đôi khi cái đa pha nó cũng sẽ ảnh hưởng tới cái thời khoảng của cái đơn vị vận động. Okay, so this is not a bad area actually, because this guy is fired twice, right? This one is fired twice, at least twice, maybe 3 times. Huh? 1, 2, 3, at least 3 times. Not sure where he is there. So you can actually interpret him. Okay, but he's still a little bit far. But let's say we just measure his measurement first, then we try to get closer to him in a while. Okay, so let's take his measurement. Huh? He starts here and finishes here. Starts here and finishes here. About 4 milliseconds. 4 milliseconds. Okay, so this one got some bad. So this is about 4 milliseconds in duration. See that? Duration for 4 milliseconds. So if it's 4 milliseconds, that is below the normal limit. And then it is less than 200. So very thin, very short. This is classic of a myopathic unit. Okay. Okay, so this is another example of a unit that is quite close to your unit, fired twice. So you can interpret this, although you know the duration will be a little bit inaccurate because it is polyphasic also. 1, 2, 3, 4, 5, 6 phases. 6 phases, right? 6 phases. And duration, even though it's 6 phases, is still quite small. Still about 5 milliseconds only. But look at how thin it is. It's very thin. The unit is also very thin. So thinness is something that is difficult for you to learn as a trainee, but you'll get used to it. Small unit is also myopathic. These guys we are not interpreting because they are far away. Okay? Thì mọi người để ý cái vận động này, ngoài cái thời khoảng của nó cũng khá nhỏ dù nó đa pha, còn một cái là cái mỏng thì thật ra là nó khá khó mà đối với những người mới, nhưng mà nếu người làm lâu sẽ biết cái mỏng thì nó rất là đặc trưng của bệnh cơ. Okay, let's go to another area. Okay. So again, there's so again, if you put your hand here, the patient gets confused. You're supposed to put your hand here, remember? Okay. So let's look at this screen. This screen has got a number of units that are repeated, right? Okay. But again, because there are so many units, it's going to be difficult to interpret individual units. Huh? So this chap is probably the same as these 3. Probably is the same guy. Chap is seeing here. Can you see him again? Here, here, right? Now this is not polyphasic at all. So good for measurement of duration. And look at that, seconds, super small. The polyphasic ones, okay, the duration is still about 5 milliseconds only. Okay, but they are very polyphasic. So this one we measured already. This one maybe too far. This one we measured, yeah. So at least the polyphasic one is about 5 milliseconds. The non-polyphasic one is super small, super thin. Okay, so quite typical of myopathy. Now, what about recruitment frequency and ratio? Now, just now, the amount of effort we put in was very little.
was very little, right? Already he has got this unit firing, this unit firing, and this unit firing. 3 different units are firing. Okay. And who's the fastest one? Probably the fastest one is this one, right? Okay. So fastest one is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 and 5, 30. Not so sure about this one. Now, maybe we will just move on because the not sure which one it is. Okay. So again, a very polyphasic unit. Okay. Yeah. Any last one? So can you interpret this? Okay, only occurred once, so I won't interpret. This one looks a bit like a mountain, so I interpret. So I will try to readjust the position. These are a little bit far, but actually, to be honest with you, because his myopathy is quite advanced, some of them are actually quite close motor units. But I agree with you that as a trainee, you might find it difficult to interpret them. Okay, let's try again. Keep it constant. See whether I can get close to this chap. Huh? So this chap is actually a motor unit. So here we have a few. Okay, this chap is one. This guy is another one, I think. And then this is another one. And then it's another one. I think there are at least 3 different units here. I think at least 3. Although because of the variability of force of the motor units, and some of them were linked like this now. Okay. So so I think the fastest maybe will be this chap firing 3 times, although he's superimposed somebody here. 1, 2, 3. So 3 times 5. So the frequency of this guy is 3 times 5, 15. Why 5? Because each screen is 400 milliseconds. So 1000 milliseconds will be 3 times 5. So the frequency is 15 hertz. At 15 hertz, this chap is active, this chap is active, and one other unit is active. So 15 by 3 is 5. 5 is less than 7.5. It can be normal or myopathic. Now then, to decide whether it's normal or myopathic, then you have to tell the rest of the audience that actually for this particular activity, he only moved a little bit. He didn't move a lot. If he moved a lot, this is normal. But he moved only a little bit. So this is early recruitment. Okay? Now, I think we can move to another muscle. Okay, so even the deltoid muscle is fairly advanced. Some mixed neurogenic changes are Yes, yes. So biceps, we have to be careful not to overinterpret. Any questions from the others? Thì mọi người có câu hỏi nào ở bệnh nhân này không ạ? Với cái bảng điện cơ này về cái tính tiếp xúc kết tập, về cái đặc điểm của cái MOP. You do yourself this one, the steps. Now she'll do the biceps, but she'll do everything on her own and give a running commentary. Okay, don't do it. Don't do it. Wait for them to come. Dr. An has got a question. Yes. Okay, wait. Don't do anything until I give you instructions, madam. Don't do anything. Listen to me first. Don't do anything. Put the hand down. Dr. Sang asked that if patient have facioscapular and humeral dystrophy, so why the thigh is So it is a muscular dystrophy everywhere, except that certain muscles are affected more than others. So the thigh muscles are also affected. All muscles are also affected. Even the deltoid is affected, except that certain muscles are affected more than others. Even the abdominal muscles, yes. Even this part is affected, you see. This is that this one is more than this. Delta is also not normal. You can see in the EMG. So it is a diffuse dystrophy, but some muscles affected more than others. Thì cái bệnh này là một số cái cơ nó sẽ bị ảnh hưởng nhiều, tức là toàn bộ các cơ nó đều bị ảnh hưởng hết, nhưng mà có những cơ bị ảnh hưởng nhiều, một số cơ bị ảnh hưởng ít. Ví dụ như bệnh nhân này không chỉ cái vai cánh tay mà nó cả cơ bụng nữa, dưới cơ bụng cũng bị ảnh hưởng, cái đùi cũng sẽ bị ảnh hưởng. Okay, so
Madam will do the test now. You want to give a running commentary, what are you going to do so that we can check what you are doing? So first muscle, first thing you're going to do is put the needle into the mình tự thuyết minh biceps những cái muscle. gì mình làm. Đấy, mình tự thuyết minh những cái gì mình làm và thầy sẽ xem coi mình làm đúng không. Nói tiếng Anh đi. So clean it, clean the muscle first. Good. Sure. Okay, good. So remember to clean it and stretch the skin. I translate, stretch the skin. Đầu tiên là mình sẽ vệ sinh rồi sau đó mình thả lỏng cái cơ. Stretch the skin. Stretch the skin. 90 degrees going fast. 90 độ. Nhanh. Going some more. Going some more. Vô tí nữa. For this biceps, you have to go deeper. So stop. Okay. So remember I said biceps already wasted. So I wanted you to go deeper. Now relax. Okay. Now move again. Readjust again when you relax. Okay. And remember not to move. It's already born there. So it's probably very. Go with me. The rectifier is gotten this way. Okay, tighten the needle. Mình siết chặt cái. Can you tighten it? I'll try to activate the muscle. Gập cái tay lại đi, gập cái tay lại đi. Nè, gập cái này. There we are. Okay, I'll adjust for you a bit more. Stop. Activate. Gập lại. Stop. Rồi thả lỏng. Activate. Okay, better now. Okay, now stop. Dừng lại. Okay, look, spontaneous activity now. Thả lỏng. Spontaneous activity. No, why are you moving up? See, you found the spot already. Now you're moving away. So what's the point? So I remember I said, once you found the spot, you just move small excursion. Now you move away, then you're no longer going to find spontaneous activity because you moved away. Because the skin No, where you found if I need to know where I'm the muscle first. I already found the muscle. Then I look for spontaneous activity there. What you did was after finding the muscle, you moved away to somewhere else and you're looking for spontaneous activity there. But there's no muscle there. So you're not to that. You're only supposed to move small excursions after that. So now we start again. Stop. Okay. Now activate. Okay, now you're far away again. Stop. Okay, now take your hand away because I can't see with the gloves on. Now you hold the needle. Mình cầm cái kim. Now you relax the patient. Relax the patient. Thả lỏng đi. Okay, now relax the patient. Now you look for spontaneous activity. Now you're only allowed to move small excursion towards, forward, backward. That's all. So like this kind of movement. Nothing. In fact, there's not much muscle there. That's the problem. Okay, now we go to 200. Okay, and then we analyze. We may not be very successful, but we'll try. Một ngón tay. Nâng cái tay của bác sĩ lên một tí. Ask him push a bit harder.
nâng mạnh lên một tí. Paradoxically, when you pull up more, you get better muscle. So that's why it's not always must push forward. Huh? You push back. Now you see, there's so many units, so many polyphasic, tens of polyphasic units, different ones. Each one of them are different. Okay, they are all very polyphasic, but we have. Okay, so now this is a good screen. So you see, paradoxical that a lot of us think that you have to keep moving forward. Sometimes moving backwards can give you better information. So here we move backwards and we got a better picture. Okay. So here we can analyze this. All of them are less than 5 milliseconds and super thin. All of them. And they are different one of them. This is one unit that's firing 3 times. This is the one unit that's firing at least once more. This guy is firing at least once. Okay. Then there's a small one there. So far we counted 4 already. Okay. And if you include this, although it looks a bit far, there'll be 5. And then there's probably one more 6. Okay. Fastest guy is firing 4 times, but there's 6 different units. So 24 divided by 6 will be 4. So this is below 7.5. Either normal or myopathic, but you will tell the others that you only moved a little bit. Thì mình tính cái tần số kết tập thì nó tính lúc nãy là nó tần số kết tập là 4 và mình cái người làm ấy, người ta sẽ cho mình thấy biết rằng là bệnh nhân co có nhiều hay không. Nếu mà người làm ta nói rằng cái bệnh nhân co rất là ít, mà mình thấy có tới 4 cái đơn vị vận động nó tham gia vào cái hoạt động này, tức là phải kết tập sớm. Okay, let's make it an easier muscle for you. If you can take that one last one, sir. Is it okay? One last one, huh? So again, now you move the needle away, and I will come into this way. Okay, I will come in. So extensor digitorum communis is this muscle. Normally, you don't need to move the patient so much. You can just look at yourself like this. Pay attention, please. Pay attention. Okay, so this is extensor digitorum communis. Next to it, sorry, extensor carpi radialis. Next to it is your extensor digitorum communis. So your needle is far away. To là cái cơ so because patients are wasted, kế bên cái cơ nhỏ nhỏ ấy. You have to estimate only because he's wasted, right? You won't see a muscle like yours. Cái cơ nhỏ nhỏ kế bên là cái cơ. So to some extent, it is anatomical. This is big extensor carpi radialis. So it should be. Thì đôi khi mình phải ước lượng tại cái cơ bệnh nhân Việt teo thì nó ở kế bên cái cơ duỗi cái cơ gấp ở duỗi cổ tay quay. Wait. I will turn it on when. Okay, you can put it in. Remember to stretch the skin and throw in fast. Yeah. Okay, this one is a superficial muscle. No need to go like biceps. Just under the skin and you can stop. Đi rất là nông thôi. Okay. Stretch the skin, go in fast, and then stop. Okay, now it's already there. Now, if you keep telling him relax, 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 you won't be able to relax. So the way to relax is you think about how can I relax this muscle? Well, I reposition. Okay, so I reposition until his hand is down. Fingers are down. Now he's going to be more relaxed. He's on background now. Careful of your needle. Make sure it's tight. Cái kết nối chặt không? So that kind of sound is usually because you have loosened the connection and you're not completely in the muscle. So go a bit deeper. Okay. Now you're there. Now you let him relax now. Cứ cho cái tay nó xuôi ra nhá. Oh yeah, connection. Okay. Now look for spontaneous activity. Let him. Artifacts, huh? Those artifacts, nothing to do with the patient or you, but I think partly because
You hold it here. Always hold it here because a lot of these machines, the connection is not tight. So by holding it tight, you're keeping it tight. Okay. Thường thì khuyên là nên giữ chặt cái chốt giữa hai cái kim và cái đốc kim ấy. Now, I think we're going to abandon the spontaneous activity. Go straight to this. Okay. Okay. Now he's already activating. Okay. So now you see whether you can move the needle out a little bit, out, and try to get closer. Maybe we stop now. Let him relax. Okay, reposition. It's a superficial muscle. He's contracted too much. Okay. Superficial muscle. Remember to control your hand. Control his hand. Don't let it flop out. Okay, we're getting close. He's doing a good job by recruiting one of you. You need to find the muscle by getting closer. Don't go in. Wait. You may have to go out. So that's as close as you can get for this guy. So he's superimposed with somebody here, so you cannot measure. Here you can measure. Less than 5. Very short. Very thin. Okay, and it's less than 5. So again, very myopathic units. Firing 3 times here. Okay, but let's see whether you look how it is. Rất là mỏng luôn à. Get him to move fire a bit more. Translate please. Translate please. Mình cố gắng mình đi lại gần mình nghe cái tiếng nha. Ask him to fire a bit more. Mình A bit more. mình di chuyển mạnh hơn một tí. No. You see, your hand is not here, right? Your hand should be here. Remember, that's the way under. You put it below, he get confused now. You have to put it on top so he knows where to move. So here we can analyze a few because they maybe we can let him rest and your needle don't move now. Okay, so this chap is repeated here. So you can measure his duration. It's about 5 to, he looks quite normal, this guy. But it's repeated twice, okay? Now this chap, is he seen again? Not sure, huh? Then this one? Okay. But you must remember that myopathic units, you may only see them once or twice because they are all firing very slow. This chap occurred here. So there's 1, there's 2, possibly 3. Okay? 3, right? The fastest guy is this one, firing 3 times. So 15 divided by 3 will be 5. So less than 7.5. So again, normal or myopathic, but here myopathic because you only moved a little bit. Now, any questions? Otherwise, I think we are enough. We have done enough for him, right? He's been very good tolerating our. Okay, no questions? Answer question. Anh có câu hỏi đúng không? Nãy thầy thấy anh hỏi họ cái gì đấy? No. Okay, done. Em hỏi đi. Mình mình có nên hiểu rằng cái này có phải là nhiều BV đang chồng lại nhau không? Is this Tách lại và mình không có chế độ. thì đúng rồi, nó là nhiều MOP. Is this imposed of many MOP? Correct, it could be. That's why you can't be sure.
There are many. So that's why the ones that I can be sure are this one. I can be sure about this one. I can maybe sure this one. The rest I'm not sure. There may be more because they are all superimposed. That's the problem with myopathic. So, but we know a minimum 3, and so I divide 3, but it could be even more. Thì những cái chỗ này thì mình không có chắc được, tại vì ví dụ cái này thì mình biết này, cái này thì mình biết này, cái này thì mình biết này, nhưng mà cái chỗ này nó rất là chồng chéo lên nhau, mình không biết chắc được là có bao nhiêu cái đơn vị vận động ở trong đây, nhưng mà thầy đếm ít nhất là 3 cái đơn vị vận động nó tham gia vào cái cử động này, nhưng mà còn cái chỗ này thì có thể là nhiều hơn, mình không có chắc được tại vì nó chồng lên nhau. When the spontaneous activities we can catch in the dystrophy, and when it's not happening, when patient don't have you will ask him to look up yesterday's notes, because yesterday I explained to him. Okay, and then you will answer us later. Thì ở trong cái nếu mà ngày mình tham gia ngày hôm qua, does a dystrophy firstly have spontaneous activity? Okay, and are there other muscle disorders that don't have? You can think about it. Look at his old notes from yesterday. Thì ngày hôm qua có, and then we can answer it at the end of the session. Thì cái câu hỏi này thầy có thể trả lời ở cuối cái buổi của cái section ở Nguyễn Tri Phương. Nhưng nếu mà mình tham dự ngày hôm qua thì có cái câu trả lời này rồi, có cái câu trả lời cho cái câu hỏi này rồi. Đầu tiên là cái bệnh dystrophy ấy, thì thường nó sẽ có cái điện thế tự phát, và có một số cái bệnh cơ khác nó sẽ không có cái điện thế tự phát. Thì khi mà thầy tóm gọn lại trong cái section này thì sẽ trả lời cái câu hỏi của bạn. Okay, but this patient has a dystrophy and therefore he has spontaneous activity, except that because of the background artifacts you couldn't demonstrate it, that's all. Thì bệnh nhân này là bệnh nhân loạn nhũ cơ, thì thầy chắc chắn là nó sẽ có điện thế tự phát, nhưng mà tại vì cái nhiễu quá, cái hoạt động nền nó quá nhiễu, và vì hoạt động quá nhiễu này mình sẽ cài đặt là mình tự nhiễu rất là nhiều, nên những cái điện thế tự phát đôi khi mình sẽ không thấy được với cái điều kiện như ở đây. We'll definitely answer it later on, but if you can look up his notes yesterday, because we had discussed that as part of the lesson yesterday. When does muscle disease have spontaneous activity? Thì đấy thì sẽ có một cái câu trả lời cho khi nào một cái bệnh cơ thì có cái điện thế tự phát, khi nào không. Okay. So we take it now, is it? We break now, and then we start what time? 11? We start at 11? Chắc chắn mình sẽ gom lại, nhưng mà cái bệnh này gặp rất là nhiều trong cái chuyến này. Nếu mà em tham dự ấy, bệnh nhân nào thì cũng nói một cái điều trị và cái asked about the treatment and the prognosis of the patient. Prognosis is good. Yeah. Okay, but treatment, I think we have already sent out yesterday's note. You can look that. Thì tiên lượng thì tốt, tại vì cái bệnh này nó diễn tiến rất là chậm. Thì bệnh nhân sẽ không có bị siêu hấp, cũng không có rối loạn nói nuốt gì hết, nhưng mà nó chỉ yếu thôi, nó diễn tiến rất là chậm, nên tiên lượng của cái bệnh cơ này thì nó sẽ tốt, nhưng mà còn cái vấn đề là nó sẽ bị ảnh hưởng ở những cái gia đình nó sẽ khác nhau. Sẽ có những bệnh nhân, có những gia đình bị ảnh hưởng nặng hơn, nhưng một số gia đình cũng nhẹ, nhưng mà nhìn chung tiên lượng của cái bệnh này là tốt. Đúng rồi. Chỉ là tập phục hồi chức năng, đó là cái điều trị mà thầy khuyên. Với những cái di truyền ấy thì thầy sẽ không có tư vấn, thì kêu là vì những cái di truyền của những cái bệnh này hiện tại cái nghiên cứu về cái di truyền nó rất là phức tạp. Người ta có thể xét nghiệm, nó liên quan tới những cái xét nghiệm trong bào thai nữa, tức là có thể xét nghiệm con khi mà mẹ mang thai từ bao giờ có xét nghiệm rồi. Bởi vậy nên những cái di truyền nó phức tạp như vậy, nên thầy sẽ không tư vấn di truyền cho những bệnh nhân này. Thầy sẽ gửi tới những cái bác sĩ chuyên về tư vấn di truyền để tư vấn cho những cái bệnh như vậy. Thì họ biết cái kiểu di truyền, họ biết cái đột biến ở đâu, họ sẽ tư vấn cho bệnh nhân. Thì họ chuyên về cái chuyện đấy, thì họ sẽ tư vấn bao gồm con cái như thế nào này, xét nghiệm như thế nào, trong bào thai xét nghiệm như thế nào, bao nhiêu ở đâu này, thì họ sẽ tư vấn hết. Chứ còn thầy thì chỉ biết tới đấy thôi. Sure, no, not worry. You're fine. Not to worry. You did well. Thank you. Not to worry. Xong rồi. Thì không, thầy sẽ gom lại những cái lời khuyên của thầy, bao gồm cả điều trị, bao gồm cả tiên lượng.
Những cái bệnh nhân này nằm nghiêng này, đưa hai cái chân xuống dưới. Ngồi này. Yeah, can use this. Thì thầy sẽ gửi hết lại thầy của từng bệnh nhân cho bệnh viện ở đấy. Thầy không có để không đâu, cứ yên tâm. Chắc ngày mai hoặc ngày mốt vậy thì gửi. Mình xuống. Dạ. Đỡ. Bệnh nhân về. Dạ, xong. Tell him not to worry, we will send for. Những cái này không có điều kiện đặc biệt người trên, nhưng mà cái tiên lượng là tốt, cái gì rất là chậm mấy năm rồi thì em nhân viên cũng có được tự tin như vậy. Hôm qua ở bệnh viện trên bệnh và những cái vậy nào cho em học về mấy đứa cô kia lấy nè, vậy hả? Rồi là trước cuối giờ ở Đồng Tháp lên. Còn bệnh nhân Đồng Tháp là bị sao? Tê tay. Yeah, do you want to do EMG? Yeah. You want to do? No. Why? For the person working in this hospital. Oh, sure. Because I feel bad. You are doing all the work, yeah, when you're not getting trained. You sure? Yeah. Okay. This is very nice. Yes. She is the person who do EMG in this hospital. So I think you need to train. Sure. It's like it does not well. Sorry, the doctor is the one in charge of this patient, or? Yes, the doctor. Oh, sorry. So then better tell him. Ask her to come. Mình điều trị nhân lấy không? Is there a family history for this patient? Mình có biết cái gia đình không có ai bệnh. Tell him that generally prognosis is very good. And there's certain things need to be done. That's why it's in our notes, right? Vaccination, exercise, rehab, and then avoiding toxic drugs like steroids. Thì những cái điều trị thầy sẽ nói lại, nó có nhiều điều trị phối hợp. Sáng điều trị để kéo dài cái chức năng tốt của bệnh nhân, có tim còn cả các thuốc cái dịch steroid thì steroid giúp ích gì hết, tốt. No. Unless it's for rheumatoid arthritis. Even then, you should go and see a rheumatologist. It should be on proper drugs, not steroids. So, No steroids. any involved within They have to make a proper diagnosis on arthritis. So probably it's just arthralgia. không liên quan gì hết, nhưng mà mình nên gửi bệnh nhân bác sĩ khớp để ta được Don't use steroids because you'll make him weaker. Thank you. For your workshop in East West South Hospital, there are some patients, they just know before and they come and wanted to. You mean consults, huh? Yes.
No, not allowed, right? Yes. Only for teaching. Yes. So it's These are rich patients who want to see me. Then? it's not just patient. Then? It's it's live in remote area, but they also know that we have a workshop. No, it's not them who must decide. It is Dr. Ann who must decide. Yeah. I've got a difficult patient. Yeah. I want to solve this problem. Okay. I want to show it to Uma. Yes, Okay. I will see. It's not the patient who decides. Okay. The patient may have migraine. Yeah. And may want to travel. Yeah. No. Yeah. Not allowed. Yeah. But Dr. Ann, yes. So tomorrow especially, Yep. if he has difficult diagnostic problems, Yeah. he has to bring it up. Okay. But shouldn't be patient decide on their own, Yeah. not seen by any of the local doctors, not right. Yeah. It's not Yeah. appropriate. Yeah. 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 Thank you. This country is a big. Yes. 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 It's pop. Yes. You can use some vegetable inside and yeah, it's good. Yeah. Yes. I understood what you said. Yes. Just Sure, sure. expedite, but Yeah. the patient, I think it must be. Yeah, but that's because of the machine. Yeah, it's not the machine. It's very Sure, sure. Sure. So you're right. Dystrophy, you should have because the muscle membrane is disrupted. So he should have, but because artifact couldn't see. So any but this Yeah. muscle disorders that Yeah, doesn't yeah. disrupt muscle, Yes. like mitochondrial disease, steroid myopathy, they won't cause spontaneous activity. But dystrophy must, all dystrophies have, because the CK is high, CKs are high. So this patient is because of the artifact. Thanks. Thank you. Look, you want to have your coffee first? Enough. Okay, so shall we bring the patient over so we can? Okay, thank you. Basically, you know, right? I think yesterday I drew for you the diagram. So the muscle membrane is like that. This is the neuromuscular junction. Anytime there is a disruption of the muscle, this part becomes like a denervated. So it looks like innervation, but actually it is muscle injury. So all dystrophies, myositis, dystrophies, nó đơn giản ấy, mình tự macular myopathy, storage diseases, all should have irritable. mà anh thấy The non-irritable ones are the ones that problem is inside the cell, like steroids, hyperthyroid, bệnh nhân nào mitochondrial disease. They cause, they don't have any disruption of muscle membrane. CK doesn't go up, and they have no spontaneous activity. mình để đây, mình tháo giày ra. Dép không ạ? Ủa, mình có mang quần đùi không? Có. Mình đi xuống mình cởi cái quần đùi ra chứ mình mặc bữa này sau đi khám thôi. Ở giờ mặc quần đùi đó. Mặc quần đùi tê. Có mặc quần đùi luôn đúng không? Rồi. Đây mình thay đồ cái quần đùi đây. Có quần dài ra. Đi khám mình bị yếu The way to handle those patients is that tell them to see the local doctors will contact me. And that way we don't undermine the local doctors. Yes. We must make sure that the patients have trust. Yes. So don't say I will see. Just say see the local doctors. Local doctors cannot solve the problem. Bring it to me.
Yeah, thank you. Yeah, that's À, how bao lâu? Khoảng tuần mấy nay hả? Giờ nó cũng đang mạnh rồi từ từ cũng đúng thuốc. Nó đang cải thiện hả? Để đây đi, phải tháo khẩu trang để đây luôn đi, an toàn lắm, không sao đâu. Cái gì để đây luôn đi, ấy đúng rồi, đi bộ đây luôn đó. không sao đâu, ở đây sĩ không mà mất thì đây đời làm nhé. Đây mình ngồi, mình chống tay mình ngồi lên được không? Cẩn thận nhé. Rồi, giữ này cái xe anh đấy. Rồi. Okay. So it's 11 o'clock, so we can start. Yes. Okay. Bắt Thanks. đầu đi. Okay. Any questions for the first patient? So management, there's quite a number of things that we'll talk about in management, but perhaps we'll see this patient first, then we can talk about it. But we will definitely summarize it in the notes. Yes. Thì sẽ có nhiều cái điều trị mà mình sẽ bàn ở những bệnh nhân như vậy, nhưng mà thầy sẽ tổng hợp lại một cái nốt và thầy gửi cho mọi người. Okay, you want to tell us the story for this patient? Chief complaint? Mình So this is the second case. A 54-year-old man presented to the clinic with a history of numbness and ongoing that he had experienced for 10 years. For the previous 7 months, the man started having dry mouth, dry eye, postural dizziness, and progressive numbness in knee, elbow, down to feet, and both sides, respectively. He developed. Okay, can I just pause at this moment? So chief complaint is numbness of all 4 limbs, right? Can we find out whether the numbness started in the feet first or the hand first? Mình trả Can lời I câu translate? là bệnh nhân này đến cái thang miền chính là tê tứ chi. Bây giờ thầy sẽ xác nhận lại là cái tê tứ chi xuất hiện ở đâu đầu tiên, tay hay là chân đầu tiên, hay là bàn chân hay bàn tay, nói chung là vị trí nào đầu tiên. Mình trả lời đi, mình là ở đâu? The feet first or the hands first? Chân trước hay tay trước? Không có ngang nhau. Mình nhớ đi, tưởng tượng nhớ, dùng mình suy nghĩ trước khi mình trả lời nhé. Cái chân trước hay cái tay trước? Đúng cái hai bàn tay trước, bàn chân. Đúng là hai bàn tay trước, xong là hai bàn chân. The hand first and the feet. Okay, hands first and then feet. As if telling that's very important. Think carefully. If he's not sure, it's okay, but he has to be sure because hands first, then leg is mere. It's a mountain of difference. Thì mình phải để ý kỹ nhé, cái chi tiết này là rất là quan trọng, nó ảnh hưởng tới cái chẩn đoán nhé. Mình suy nghĩ cho kỹ, cái bàn tay trước hay cái bàn chân trước. Could be the same time. Hay bị rớt lắm, nhưng mà cái đầu tay mình để ý lắm. Thì khi mình nói cái yếu hai chân dần cái tê yếu. Không, cái tê còn cái yếu để sau nhé. Cái tê mà cũng cầm đầu hay tê là tê ở đâu trước? Hai bàn tay trước hả? How long later was there? Khoảng bao lâu sau thì nó tê cái chân? Khoảng bao lâu sau? Nghe câu trả lời, nghe câu hỏi mình trả lời. Từ cái tê cái tay sang cái tê cái chân là bao lâu? Đoán mình thì nó sure. Weeks, months or years? Tuần, tháng hay là năm? Hàng năm hả? Từ tay xuống chân là bao lâu? 1 to 2 years. 1 to 2 years. So 1 to 2 years he had numbness in the hands. Then only the legs. Thì 1-2 năm trước ấy là chỉ có cái tay thôi hả? Cầm đầu hay bị rớt thôi. Chỉ là cái tay thôi. Sau đấy nó mới 1 or 2 years ago it's only the hand numbness and she usually drop something when she try to hold this and then after 1 or 2 years then it's the truth. Yeah. Okay, and that time the numbness fingers were involved. Khi mà nó tê ấy thì nó tê ở cái ngón nào?
Does he remember? All five fingers? Cả bàn tay hay là cái ngón nào đầu tiên? Nguyên bàn tay luôn hả? Có lần có bị cái nó vậy nè, nó không bung ra, nó kêu bàn tay, ngón tay lò xo. Không, cái tê All five. luôn. Okay, good. I understand. Okay, so then when the feet got involved 2 years later, was there, okay, when the hands got involved, were both hands involved at the same time or one hand at a time? Khi mà cái tay nó tê ấy, thì cả hai tay nó cùng một lúc hay là nào trước tay nào sau? Hai bàn tay mình cầm At the same time. Similarly, the feet both same time or different? Lúc bị tê hai cái chân ấy, cái chân là tê trước hay là cả hai? Nó cái tay tê trước, sau chân nó chỉ tê có bên cái chân phải mà ít lắm, ảnh hưởng gì nhiều. Rồi. Sau này nó bắt đầu tới chân trái. The right foot first, then the left. Right foot first. Yeah. How long later was the left foot? Weeks, months, or years? Lúc mà nó tê cái chân phải này, khoảng bao lâu sau thì tê chân trái? Mình nhớ đi. Hàng tuần, hàng tháng hay hàng năm? Để tê 1-2 năm bắt đầu, khoảng chừng vài năm sau bắt đầu mới tê chân trái. For 1 year. For 1 year year. later. Okay, so where was the numbness of the foot? The whole leg or one part of the foot? Khi mà nó tê ấy, nó tê toàn cái chân hay là nó tê một phần của cái chân? Tê cái bàn chân mà đi dễ bình thường, tê nhẹ à. Chỉ tê cái lòng thôi hả? Cái mặt trên này có không? Đó kêu cái bàn chân gì đó. Ở dưới thì cũng có. Đó là sao? Tê ở trên thôi. Trên đây còn bàn chân đi bình thường. Không. Tê là phần trên hay phần dưới hay là cả? Phần trên thôi, bàn chân dưới điểm gì không có tê. Ở dưới thì không tê. Only this part. And this not numbness. Okay, then it spread to the other parts. Is it? So currently now, where is areas of numbness? Currently. Hiện tại cái chỗ nào nó tê? Hiện tại bây giờ nó thì hai tê để xuống dưới là bắt đầu khoảng chừng 1-2 tuần nay là tê cái bàn chân ở dưới lòng bàn chân mình, nó giống như kiến cắn kim đâm lên, hiểu không? Hiểu không? 1-2 tuần thì bắt đầu có kiến cắn kim đâm. Còn cái gối này là sao? Yếu. Không, nó tê, có tê từ gối. Tê luôn, tê mình yếu luôn. Không, cái tê đang nói về cái tê nhé, yếu nó để sau được chưa? Tê luôn. Cái tê. Tê từ gối trở xuống luôn. From the knee to... And the hands? Tay thì thế nào? Như vậy luôn á, cũng từ đây tê xuống đây luôn, bắt đầu tới giờ. Both sides symmetric? Hai bên nó đối xứng hả? Cũng là giống nhau hết luôn. Anything around the face? Around the face? Có tê, no. No numbness of face. This is numbness or burning sensation? Bây giờ nhá, cái tê hay là cái cảm giác nóng rát. Numbness tức là nó giảm cảm giác ấy, nó mất cảm giác ấy. Nó tê, nó vừa tê để xuống dưới bàn chân luôn, tê luôn. Nó tê hay là nó bỏng rát, hai cái đó khác nhau. Không bỏng rát, tê. Numbness, non-burning. Okay, so there was in the beginning, was there a lot of neuropathic pain, burning sensation, electric shock sensation, current-like sensation? Thì lúc mà nó mới xuất hiện ấy, nó có xuất hiện những cái ví dụ như là nó đau kiểu điện giật, có không? Hay là nó cảm giác mà đập bỏng rát, hay là cảm giác lúc nó tê từ đây xuống lúc bắt đầu ấy, lúc bắt đầu đúng rồi, nó tê, bắt đầu có kiến cắn, vì kiến cắn như đâm như này hai bàn. Có cảm giác như điện giật không? Điện giật là mình lúc mình đi á, nó giật cái này, nó ôm xuống. Điện giật giống như điện giật, nhưng có sợi gân này nè, giống như mình đang đi vậy phải không? Nó giật cái bát khom xuống vậy là mình phải đứng dậy. Là nó giật ở đâu? Kiểu cái này nè. Cái đó không phải nha. Occasionally symptoms. Yes. But not much in terms of numbness. Sometimes feel tingling, it's like a little. Sure. Sure. Okay. No burning. Nhưng mà tê hai phần. Take the joint and push against me. Okay. It looks like there's some weakness, huh? There. Okay, let's push against. Đầu tiên là mình đẩy ra. Okay, that's normal. Đẩy ra. Maybe, push against. Đẩy mạnh ra. Looks normal now. Okay. Okay, push up this way. No. So you see, my left hand is preventing him from using his body. Keep your elbow straight like that. Thẳng. Elbow straight. Okay. Thẳng. So by doing this, I'm preventing him from using other muscles like deltoid, pectoralis, and only focusing on his wrist trái của thầy sẽ extension. Cô lập những cái khớp này lại để ngăn ngừa những cái cơ khác nó tham dự vào cái động tác này. There's some weakness here on examination, although he says no weakness. Maybe mild weakness here. Ngóc lên. Có vẻ như là có cái yếu nhẹ
cái duỗi cái cổ tay. No, try not to do that. You see what he's trying to do? He's trying to cheat. Chỉ cổ tay thôi. Push down. Gập xuống. Maybe mild weakness at all. Grade 4 Gập plus, 5 minus at best. Finger straight, sir. Thẳng. So isolate the joint. Again, there may be some hint of weakness. Grade 4 plus, 5 minus. Okay, fingers open wide. Okay, this one out. 4 plus, 5 minus. Có vẻ như 4 yếu. plus 5 minus. Okay. Now his nails are very long, unfortunately. Don't know why. So we can't test that normal way. So we have to modify the technique. Ask him to squeeze his hands like that. And then you try to open it. So that's normal. So normally we test the hand flexion like this. Okay. But from you so isolate the joint. Ask him to squeeze your fingers. Bình thường And sẽ you cái này. uncurl the fingers like that. Okay, but we can't do it if the nails are very long because you're going to get injured. So we have to modify it by asking him to make a fist, and I try to unfist it. Thì bình thường mình sẽ khám như cái lúc đầu thì khám em ấy, nhưng mà bệnh nhân này cái móng dài quá, mình làm kiểu đấy thì nhiều khi nó cắt vào cái tay của mình, nên mình phải modify nó lại, tức là cho bệnh nhân nắm trước rồi mình cố gắng mình mở cái ngón tay ra. Okay, can you hold on to the sides here, sir? Để hai tay. Okay, lift up the right thigh. Nâng cái đùi lên, nâng đùi mạnh lên. Left thigh. Nâng đùi mạnh lên. Okay, push down. Ép xuống, ép đùi xuống, ép đùi xuống, Down. ép đùi xuống. Đúng rồi. Okay, push down. Ép xuống. Okay, normal. Straighten Bình your knee. thường. Duỗi thẳng ra, duỗi mạnh ra. That's normal. Pull down. Kéo lại. Normal. Bình Push thường. up. Duỗi mạnh ra. Push down. Kéo lại. Normal. Huh? Bình thường. Okay, bring this foot up Nâng cái bàn chân lên. as high as you can. Nâng cái bàn chân lên, nâng ngóc đi, cứ ngóc đi, Okay, ngóc. keep it there. Giữ đấy, cố gắng giữ đấy. Okay. Mạnh lên. Okay, again, if you were to really isolate the joint. Now, of course, if you do it the wrong way, it looks normal. Nếu mà mình làm theo cái kiểu bình thường ấy, nhìn như bình thường ấy. But you know that dorsiflexion of the foot is in this direction, right? Nhưng mà So you need to invert. You need to invert and push down. mình để ý cái hướng của cái cử động mà gập lưng bàn chân ấy là nó sẽ đi lên và nó ra ngoài, thì cái lực của mình tác động phải đi xuống và vào trong. So mild weakness. Là yếu nhẹ, cái gập lưng bàn chân thì yếu nhẹ. Ngóc lên, có mạnh lên. Again, mild weakness, very mild, about 4 plus 5 minus. Yếu nhẹ. But very distal also. Okay, bring your toe up, sir. Nâng cái ngón cái lên, ngón cái. Okay. Khoảng độ 4 cộng Again 5 here. trừ. 4 plus 5 minus, very mild weakness. Nâng ngón. Okay, and then you bring your foot down, sir. Gập mạnh lại. Okay, again, very mild. Gập mạnh lại. Okay, now toe flexion. Rồi. This is wrong. Gập các ngón. Okay, so what we do is we isolate the foot and ask them to curl the toes down into our fingers. Bỏ cái móng lại. Okay, that's mildly weak only. Bỏ cái móng lại. Okay. I think there is mild degree of weakness, even though he reports no weakness, but very disturbed. Okay. Thì thầy nghĩ rằng có một cái yếu rất là nhẹ thôi, dù bệnh nhân không có than yếu, nhưng mà cái yếu này nó rất là See, you feel this one? có thấy rung không? Hết rung thì nói nhé. Tell me when it stops. Có thấy rung không? Hết rung thì nói nhé. Stop. So, this side. Có thấy rung không? Hết rung thì nói nhé. Stop. Stop. Okay, can you ask him to close his eyes? Nhắm mắt lại. Có thấy rung không? Yes. Stop. Okay. Có thấy rung không? No. No, so it's right now. Có thấy rung không? Okay, so it is. He's a reliable patient. Reliability was confirmed. I don't know whether patient and reliably he reports that about 3 to 4 seconds. Reduced but not absent. Thì mọi người để ý rằng lúc mà mình khám ấy, thì cái rung âm thoa bệnh nhân chỉ cảm giác được khoảng 3 tới 4 giây thôi. Thì nó giảm thì sẽ kiểm tra cái khả năng mình có tin được cái khám cảm giác hay không, thì kiểm tra 1-2 lần. Có mà không, đôi khi thì ngưng đột ngột cái rung âm thoa để xem cái phản ứng của bệnh nhân, thì bệnh nhân trả lời rất là đúng, thì mình xác nhận rằng mình có thể tin được cái này.
bệnh nhân này có giảm cái cảm giác run âm thoa nhưng mà không mất. So I tested the reliability by asking him to close his eyes and then and asked him to tell me when the vibration stopped, right? And he reliably told me that, so I know it's reliable. Thì để kiểm tra lại cái tính bệnh nhân ấy, thì bệnh nhân nhắm mắt, sau đấy mình sẽ kiểm tra lúc nào cái run thanh nó còn, lúc nào run thanh nó mất thì phản ứng lại đúng, thì lúc đó mình bệnh nhân cái khám là nó cũng đúng. Recorded that part, huh? No, not record this part, huh? Okay, you want to explain to me? Rồi, bây giờ nhá, mình sẽ chạm vào cái khăn giấy vào mình, nhưng mà mình biết chỗ nào thì lấy tay mình chỉ, nhưng mà nhắm mắt. Decrease. Decrease, but very mild, Yes. and a little bit patchy, right? So Yes. some areas he feels it. So it doesn't look, so according to our algorithm, if you tell the audience, numbness present, absent first. At the same time, then the next step we have to decide whether it's glove and stocking or not. His history is not suggestive of glove and stocking because he says hand first, then the legs, and the right leg first, and the left leg. And then examination also some hint of it. So we have to confirm it using pain to see whether its pattern is glove and stocking or not. Thì đầu tiên cái hỏi tiếp theo ở trong cái công thức ấy là có rối loạn cảm giác hay không, thì bệnh nhân này là có rồi, nhưng mà khi mình khám ấy thì cái câu hỏi tiếp theo của cái có hay không ấy là cái kiểu của cái rối loạn cảm giác là cái gì, là kiểu mang văng mang vớ hay là cái kiểu patchy, tức là nó không đối xứng. Thì ở bệnh nhân này với cái bệnh sử ấy thì nó không phù hợp với cái mang văng mang vớ, tại vì cái tay trước cái chân sau, và khi mình khám ấy thì cái cảm giác ấy, một số chỗ thì cảm giác rất là tốt, còn một số chỗ ấy thì nó lại kém, nên mình sẽ kiểm tra lại bằng cái cảm giác đau để xem coi là cái kiểu của cái yếu này là gì, nó có giống với mang găng vớ hay không, hay là nó là một kiểu khác không đối xứng. So glove and stocking means there is glove, right glove and left glove are equal. There's stocking, right stocking and left stocking are equal, and stocking is much more than glove. Thì That's the pattern that we want to see. Cái mang găng mang vớ là sao? Là cái mang găng là hai tay nó bằng nhau, mang vớ là hai chân nó bằng nhau, và cái mang vớ cái chân nó sẽ bị nặng hơn cái tay, và nó khoảng cái độ dài nó sẽ bị rộng hơn. So here I'm not convinced what we will do is this. This is better for discerning pattern. Thì ở đây thầy không có thể thuyết phục với cái mang văng mang vớ, nhưng mà thầy sẽ khám lại bằng cái cảm giác đau, vì cái cảm giác đau nó sẽ giúp mình xác định chính xác cái kiểu. And we use the other end of the same stick, either toothpick or a bigger stick, and you allow the stick to slip in your hand so that the stimulus is there. So whether I do it like this, today, tomorrow, my examination is going to be the same pain, right? But if you hold it tight and you press, then it depends on how hard you press or how soft you press. So variability of stimulus, so your testing becomes inaccurate. Thì khi mà khám cảm giác đau ấy, một là thầy dùng cái tâm đánh ra cái tâm, hai là thầy dùng cái xiên thịt như thầy đang dùng này. Thì khi mà thầy khám ấy thì thầy sẽ cho cái cây xiên này nó trượt lên cái tay của thầy, để mà thầy đảm bảo rằng những cái lần mà mình khám, cái lực của mình tác động lên bệnh nhân là như nhau. Còn nếu mà mình giữ chặt ấy thì cái lực của mình nó sẽ phụ thuộc vào cái tay, lúc thì mình châm mạnh, lúc thì mình châm nhẹ, thì nó sẽ phụ thuộc vào cái tay. Còn nếu mà mình để nó trượt lên cái tay ấy, thì mình sẽ đảm bảo rằng những cái lần mình khám thì cái lực nó sẽ như nhau. Okay, so let's try. You feel this? Có thấy đau không? Here? Yes. Okay. Có thấy đau không? Close his eyes. Nhắm mắt lại đi. This and this, is it the same? Có như nhau hay không? Cảm giác nó như nhau hay không? Hay là cái nào nặng hơn, cái nào đau hơn? This one and this one the same? Có như nhau hay trên nhẹ hơn. Okay, this is $100. This is $100. Cái này là 100 nha. This is $100. Cái này là 100 nha. Okay, how much is this? Thì cái này là khoảng bao nhiêu? Nhẹ hơn. Là khoảng bao nhiêu cho cái con số? This is $100. Cái này là 100 này. 100 rồi. Cái này là bao nhiêu? Này nhẹ 560 gì đó. 560. Yeah. 560. 50 or 60. $60. What about here? Chỗ đó thì sao? Không phải gì đó.
50 or 60. So 50 or 60 here. Này là sao? Này siêu bằng 60 10. 60 or 70. 60 or 70. What about the legs? Cái chỗ đó thì sao? Đó bằng 7 70 gì đó. 60 or 70. Okay, this one? Chỗ này thì sao? 90 100. 90 or 100. So better on the left leg. Chỗ này là tốt hơn đúng không? Cảm giác tốt hơn đúng không? Yes. So only here is 60 or 70. Chỗ đây bao nhiêu? 70. Here? Nó nặng hơn này 100. About 100. Here. Wow. Here? Chỗ đấy thì sao? 80 90. Sao mình đổi số liên tục thế? Chỗ đó là bao nhiêu? 90 đi. 90. Okay, so start again. Explain to him that he is an important person in this. So I don't know whether it's appropriate, but I actually say this to the patient. In this relationship, he is as important as me. Yes. If he confuses me, his diagnosis will be wrong. Thì bây giờ nhá, mình phải nghĩ cho kỹ nhá, mình hãy trả lời chứ mình đừng có trả lời đại. Bởi vì cái quan hệ giữa chú và thầy ấy là hai người là như nhau. Nếu mà chú đưa thông tin sai thì thầy sẽ sai nhá. Chứ mình cứ một lúc So you tell him 50 lúc cannot 80. change from 100 to 50 À, overnight within few minutes. So something is wrong. He's allowed to say not sure, repeat, but don't guess. Can you tell him again? nếu mà mình không chắc ấy, thì mình cứ nói không chắc, thầy sẽ làm lại rồi mình sẽ nghĩ lại, chứ mình đừng có nói đại nhé. Mình nói đại bây giờ cái lúc nãy là 90, lúc trước là 60 50 thì đâu có tin được đâu đúng không? Okay, so this is 100. Đó là 100 nhé. Is it 100? Rồi, Yes or no? đúng không? 100 nhé. Okay, what is this? Đó là bao nhiêu? Rồi, mình nghĩ Này khoảng 80. khoảng 80 hả? 80. 80. Okay, here? Chỗ đó bao nhiêu? Này là nặng đến trên đầu 100. 100. 100. Here? Chỗ đó là bao nhiêu? Khoảng vậy 100. 100. 100. Here? 80. 80. What about here? Chỗ đó bao nhiêu? Khoảng 80. 80. 80. Yeah? 100. This side is 100. Okay, here? Chỗ đó sao? 80. 80. What about here? 100. 100. Huh? Okay. So it looks spicy to me, but let's try one more time. I see. Ask him when does it become 100? Khi nào mà nó chuyển thành 100 thì nói nha, kêu 80 lên trên nó đau. khi nào nó đau Lên trên nó càng làm trên nó. không, khi nào nó 100 thì la lên. Rồi khi nào 100 thì la lên nhé. It's like 100. 100. This one? When is it 100? Khi nào Nó đều luôn. nó đều 100. Already 100. Good. So it's consistent. What about here? Nó ở dưới nhẹ lên trên 100. Okay. Khi nào lên 100 thì nói 100. 100. I'm going through a different finger. 100. 100. Okay, let's turn around. Okay, now eyes open can be open. Mở So mắt, what about mở here? Mở mắt nhìn. Does he feel this? Có A thấy đau không? and I come from B. Thì Is it the same? hai A bên này như nhau không? and B same? Chỗ A, chỗ B, chỗ này là A này, chỗ này là B này. Ngang nhau. The same. Same. Okay. Here? A and B same? Hai bên đấy Ngang. the same. Same, huh? Okay. So it looks to me like it's a non-glove and stocking pattern, right? It looks non-glove and stocking. So that means you have to go to the, come down and take a take a right on your graph. Thì khi mà mình khám ấy, nó không có giống gan măng gớ đúng không ạ? Thì khi mình đi theo cái hướng đấy, đi xuống và mình sang cái nhánh bên phải là cái nhánh không patchy ấy. Okay, I'm going to also use this opportunity to verify his deficit, but also to show how position sense is tested. So normally we separate out the big toe from the small toes, hold only by the side, but hold with enough pressure to move the toe, but don't press too hard then, because otherwise patient will know Yes. where you're moving. Yes. And then tell the patient that you are going to move the toe down or up. Yes. It will be either a downward movement or an upward movement. Okay, there's no in between. So it's up, down. If he's not sure, the patient can say not sure, but don't guess. So it's up, down, not sure. 3 options. Thì để khám cái vị trí khớp ấy thì mình sẽ tách cái ngón cái ra những cái ngón khác, và khi mình cầm hai bên cái ngón cái ấy, mình cầm cái lực vừa phải thôi, mình đừng cầm mạnh quá, cầm mạnh quá một số bệnh nhân họ sẽ đoán được cái di chuyển. Thì sau đó mình cho bệnh nhân nhìn và mình cho bệnh nhân 3 cái sự lựa chọn là cái cử động này là đi lên, đi xuống, hoặc là bệnh nhân không biết.
thì chỉ có 3 cái lựa chọn ấy thôi, nhưng mà bệnh nhân không có được đoán. Biết thì nói biết, còn không biết thì nói không biết nha. Cái này So first confuse the patient first. rồi, In fact, này, eyes open, Nhìn look này. here. So this is up, Cái này là cử động đi lên nhá, down, cái này đi xuống nhá, down. cái này đi xuống nhá, This is up. cái này đi lên nhá. Okay, Rồi, you understand? mình hiểu được đúng không? Okay, now close eyes. Rồi nhắm mắt đi, không biết thì nói không biết nhá, biết thì nói biết, biết thì nói đi lên đi xuống. Xuống, Down, down, xuống nữa. down, up, Xuống, down, lên, up, lên, up, lên, up, lên, up, xuống, down, xuống, lên, up, xuống, down, xuống, down, xuống. down. Nói đi. Xuống, Down, xuống, down, xuống, down, xuống, down, lên, up, xuống, down. lên. So when I move small amounts, he makes about 20-30% errors. Big amounts, no problem. So if at all, it's very mild sensory loss, which I find a bit surprising. Okay, let's try here. Bên đây cũng vậy nha. You want to translate that very quickly? Thì thầy khi thầy khám ấy, những cái cử động nhỏ ấy, thì bệnh nhân có thể sai 20-30%, nhưng còn những cử động lớn thì bệnh nhân đúng hết. Thì nếu mà bệnh nhân có mất cảm giác thì mất cảm giác nhẹ thôi. Down, up, Xuống, xuống, Again, not very severe. Okay, so let's look at your charts again. So lower limb weakness, distal, low motor neuron, mild distal weakness, sensory loss present, but in a patchy manner. So is this okay? Thì mình quay lại cái công thức đi ạ. Can you pass me the book? Sorry. Okay, so if you can, cameraman can point here. So here, if you go through this, lower limb weakness, Trang 17. distal weakness, abnormal sensation, but because it doesn't fit into a glove and stocking, you have to go here. But as you go down here, there is a warning here, right? What's the warning? Thì khi mà mình đi theo cái mũi tên ấy, thì nó có một cái. What is the warning here? Nó có một cái lời nhắn ấy, một cái warning ấy. In the peripheral neuropathy section, huh? Yes. I have a warning here. Trang số 16 ấy, nó có một cái cảnh báo ấy. Beware of sensory neuronopathy, right? So sensory neuronopathy means the neuron, not the axon, is injured. So when the neuron is injured, then the sensory loss will not be glove and stocking. Okay, when the neuron is injured, because it's like motor neuron disease. Motor neuron disease is also a nerve disease, right? But why is it different from peripheral neuropathy? Because it is a motor neuron that's injured, not the axon, right? So therefore, motor neuron disease is never glove, never symmetric, never length dependent. Short nerves like the cranial nerves can be affected, longer nerves, you know, that kind of thing. So the similar to that, you have a sensory neuronopathy where the motor sensory neuron is affected. So need not be symmetric, need not be length dependent. Short nerves can be affected. Sometimes facial numbness before the hand numbness. So that is one thing you have to be careful about here. Thì có một cái cảnh báo đầu tiên ấy là coi chừng cái bệnh sensory neuronopathy, tức là cái bệnh của cái neuron cảm giác của cái tế bào ấy, thì nó bị tổn thương. Thì nó không phải là bệnh của cái sợi trục, nên nó sẽ không theo kiểu mang văn mang vớ. Nó có thể là bị cái sợi ngắn trước, hoặc bị sợi dài sau, có thể bị mặt trước, bị tay sau, tức là và nó không đối xứng, nó có thể nó patchy như vậy. Thì coi chừng cái bệnh này. So in these patients, usually the sensory loss is much more severe, and often they are very ataxic also. They have a Romberg's positive. Thì ở cái bệnh nhân này rõ ràng là bệnh nhân có một cái rối loạn cảm giác. Những cái bệnh nhân này là một cái bệnh nhân mà có rối loạn cảm giác rất là nặng, và những cái bệnh nhân này thường là họ sẽ có cái thất điều cảm giác ấy ạ. Romberg's means that their balance is okay, but the moment they close their eyes, they fall because the cerebellum cannot use proprioception from the sensation. They rely on eyes. Thì ở những cái bệnh nhân này đôi khi họ sẽ có cái rhombus sai dương, là cái dấu rhombus dương tính, tức là khi họ mở mắt ấy thì họ không có bị loạn trạng, không có thất điều, nhưng mà nhắm mắt thì cái tiểu não nó không tiếp nhận được cái thông tin từ cái cảm giác vị thế, nên bệnh nhân sẽ loạn trạng. So before I test that, we'll just finish the sensory exam of the face. Can you open your eyes? So does it feel here? Same as this? Hai bên ấy có như nhau không?
All the same? Những cái chỗ này nó có như nhau không? Có chỗ nào the same? Same, right? Okay, so facial sensation is normal. Some of them will say around the face, around the nose, sorry, decrease sensation. Thì một số bệnh nhân ở cái bệnh này nó sẽ than phiền là cái giảm cảm giác xung quanh cái mũi. And we also do the Nhìn cornea lên. reflex. Nhìn Can you lên. look up, sir? Liếc lên trần, liếc lên trần. Look all the way up to the ceiling. Liếc lên trần. Đấy. Okay, no problem. Okay, good. Look all the way at the Liếc ceiling, lên sir. trần, liếc lên trần. Come. Liếc lên trần. Look up. It's reduced, you think? Yes. Okay, let's compare with this side. Huh? Okay, let's try again. You see? Now, Liếc lên trần. when I touch the conjunctiva, no response. Khi mình đụng vào cái tròng trắng thì không có phản ứng gì hết. No response. You don't record. Response. No response. Conjunctiva, he responds immediately, right? Let's look at the side. Cornea, it doesn't respond. Not unexpected. Cornea doesn't respond. Các bác. Slightly reduced on the left compared to the right. Does he notice any difference when I touch his eyes, left and right? Hai bên lúc mà thầy chạm vô mắt ấy, có cảm giác gì khác nhau không? Nhẹ hơn là sao? Đúng, có đau. Bên đây đau hơn hả? Thấy đau. Sao mình không chớp? The left side is pain more. More pain. Okay, not sure. Okay, I won't write home about it. Okay, let's see his Romberg sign. Can you stand, sir? Đứng xuống. Can you slowly, okay, come to the forward part. Look straight ahead. Nhìn thẳng. Okay, and then move away. Okay, this normal position. Close your eyes, sir. Rồi, nhắm mắt đi. Okay, so that's normal Rombergs, right? Then we call something called sharpened Romberg. Sharpened Romberg means make it more difficult. Okay, open your eyes now. Mở mắt đi. Put your legs together. Rồi. It's called sharpened Rombergs. Bây giờ Romberg lúc bình thường thì bây giờ mình sẽ làm cho khó That hơn. means you make it more difficult. For your eye, no problem. Sharpened Rombergs, okay. Okay. For him, let's see. Now close your eyes. Rồi, nhắm mắt lại. Sharpened Rombergs is failing. So maybe it is abnormal. So it's like a level of difficulty higher. For young patients, you may have to do it. Some patients, you can sit there for one second. Mình ngồi đây tí. So young patients, sometimes we even make them do this. Even more sharpen is to put one foot in front of the other and then close the eyes. Thì So I'm very young, so for me, no problem. Still I'm studying. Drink too much. No. Thì với những bệnh nhân trẻ mình có thể làm cho cái Romberg nó khó hơn mình, cách là mình cho bệnh nhân cái gót chạm cái mũi ấy. Còn những bệnh nhân lớn tuổi thì có thể khép chân lại là đã đủ khó cho người ta rồi. Okay, sir, come. Let's go back. So I think he may have a sensory neuronopathy. Then the next question you'll ask me is, if it's sensory neuronopathy, how come? Okay, now what are the other differential? You're going to fall. So sorry. Now the other differential diagnosis of Apache weakness is mononeuritis multiplex, or mononeuritis multiplex, mononeuritis multiplex, or some kind of polyradicular disease. For mononeuritis multiplex, only 3 causes: vasculitis, leprosy, and Lewis-Sumner syndrome. Thì mọi người để ý là nếu mà mình qua cái chẩn đoán qua cái lời cảnh báo của thầy ấy, thì tới cái chẩn đoán phân biệt thì ở đây một cái chẩn đoán phân biệt đó là bệnh viêm đơn dây thần kinh đa nhiều ổ, mononeuritis multiplex. Thì cái bệnh viêm đơn dây thần kinh nhiều ổ này nó chỉ có 3 cái nguyên nhân thôi. Một là bệnh viêm mạch, 2 là cái leprosy, 3 là cái hội chứng Lewis-Sumner. So if it is glove and stocking, we are talking about peripheral neuropathy. If it's not glove and stocking and patchy, okay, it's most of the time mononeuritis multiplex or some kind of polyradicular disease.